Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài tập về tổng hợp nha. Và cái này nó sẽ gắn liền với một số cái công cụ của các bạn, có thể là liên quan đến bút một chút xíu, liên quan đến pen, liên quan đến gradient. Ok, để muốn làm được điều đó thì chúng ta sẽ chuẩn bị những cái tư liệu như sau. Hôm nay chúng ta sẽ chủ đề về cái xà phòng giặt, đặc biệt là chủ đề của Omo. Ok, để muốn làm được điều này thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho mình những cái tư liệu như sau. Ví dụ chúng ta chọn vào File Open. Và nhớ là khi mà chọn vào file open xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong đây này nó sẽ có rất nhiều tư liệu cho các bạn, thì các bạn sẽ phải làm lần lượt như sau. Bạn tích vào đây cho tôi. Đây là những cái biểu tượng liên quan đến một cái xà phòng nước giặt của chúng ta. Và chúng ta sẽ chọn một cái tông màu, đó là tông màu có thể là màu trắng. Ok, các bạn sẽ chọn vào đây. Ok, các bạn nhìn cái phần này chưa nhỉ? Dạ thấy à. Sau khi đã chọn vào xong phần này xong thì chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ M và chúng ta sẽ làm cái nhiệm vụ là chúng ta sẽ cắt bỏ đi, bởi vì cái phần background bên tay phải được khá là ấn tượng, bởi vì đây là một trong những cái mà trong cái xà phòng của chúng ta bây giờ không phải chúng ta đổ vào mà nó sẽ chia theo từng gói và chúng ta vất luôn vào trong cái máy giặt của chúng ta và tự nó giặt. Nó đầy đủ các tính chất về giặt rồi mùi thơm các thứ luôn. Đó, chúng ta chọn vào công cụ Shift F5. Các bạn nhớ nhá. Sau khi chọn vào Shift F5 thì nó có biểu tượng là Continue Way và chúng ta chọn vào đây. Ok, và sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl D thì tôi đã có một cái background rất là phù hợp với thiết kế của chúng ta, được không ạ? Cần thiết nữa thì các bạn sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta sẽ quét con này, dùng công cụ Shift F5 và xóa luôn cái phần này đi. Đó, chúng ta sẽ có được cái phần này. Và chúng ta sẽ dùng cái công cụ Shift F5 và chúng ta xóa phần này đi. Lúc này thì chúng ta sẽ có những cái giá trị là, một là các bạn thiết kế poster, hai là các bạn thiết kế banner. Thì lúc này các bạn sẽ tạo ra cho tôi một cái khổ giấy, là khổ giấy chung của việc thiết kế của chúng ta là 1200 x 600. Tôi nói đi nói lại về cái bố cục để khi mà sau này khi các bạn chuyển biến thành những cái giá trị khác thì các bạn sẽ làm rất là dễ và với những tư duy rồi hiệu ứng của chúng ta. Nào, các bạn nhìn đây. Và sau khi đã tạo xong được biểu tượng như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra một không gian, thì tôi sẽ đưa cái ảnh này sang bằng Ctrl S lại cái này đã. Lấy một cái background, Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì sang file thiết kế thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V thì cảnh rất to, nên là buộc một chúng ta sẽ phải dùng một cái chiêu thức là Ctrl T. Ok, đến phần này thì các bạn sẽ kéo xuống phần này cho tôi và chiều cao nó sẽ bé đi và tôi sẽ để sang bên tay phải cho các bạn. Đây là một cái biểu tượng của tôi. Và thậm chí là các bạn sẽ để nha. Đó. Rồi, sau khi đã chọn xong rồi thì cái phần này cũng không cần thiết thì chúng ta sẽ tắt bỏ nó đi. Và tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào file. Trước khi làm thì tôi ấn vào Ctrl S. Nhớ là chúng ta sẽ để ra một cái phần download. Sau đó thì tôi sẽ để một cái file tên là Omo. Rồi, sau khi đã chọn xong thì chúng ta sẽ chọn vào file tiếp theo và cậy Ctrl O tiếp. Bởi vì thực ra nó giống như cái công việc hàng ngày của một dân designer cho một cái công ty về đồ họa đó. Cái bước số 2 của các bạn là gì? Bạn sẽ phải tìm cho tôi cái hình ảnh của người mẫu, bởi vì thường thường thiết kế ở Việt Nam thì chúng ta luôn luôn phải đặt những tiêu chí như vừa rồi. Ok, lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây nó có rất nhiều tiêu chí cho các bạn. Bạn thích vào đây thì ở đây là những cái hình ảnh của chúng ta. Và đương nhiên là khi mà thiết kế như này thì đây là những cái nhãn mác này, đây là những sản phẩm này. Bạn có thể ứng dụng lên thì bạn có thể tích vào đây, bạn ấn OK cho tôi. Nhìn thấy không? Và tất nhiên là những cái sản phẩm mà chúng ta phóng to lên nó rất là đẹp và sắc nét nha. Đó, rồi chúng ta ấn vào Ctrl trừ. Đó. Rồi, Ctrl O tiếp theo một lần nữa thì chúng ta sẽ chọn sang background và chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái phần nữa cho các bạn. Đó gì? Sau mỗi cái phần này khi mà các bạn hiểu kỹ rồi thì các bạn sẽ tự sáng tạo. Chứ tôi không ép buộc. Đấy. Thì đây thì lại là một tiêu chí khác. Ví dụ đây là cái miếng hình đấy thì nó có ổn không, hay là mình dùng cái kiểu này có được không, thì nó sẽ tốt hơn. Ví dụ như thế. Thì đây là một cái người ta kết hợp cái phong cách của 3D và người ta để làm ra cái sản phẩm cho các bạn. Thì tất nhiên là trong cái phần này nó khá là đẹp. Các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ chọn một cái tông màu hồng có rồi, xanh lá cây. Đó, các bạn nhìn chưa? Và đây nó sẽ kết hợp cho các bạn giữa thật và giả. Thật và giả là nghĩa sao? Cái sản phẩm thì là thật nhá. Còn tất cả những hình vẽ của chúng ta thì nó là giá trị về giả của chúng ta. Thì đấy là một trong những cái yếu tố mà để chúng ta có thể kết hợp.
Đó rồi, trong cái phần đấy xong thì cái biểu tượng này thì các bạn xem là nó có phù hợp hay không để chúng ta có thể lựa chọn, được không ạ? Chúng ta ấn Ctrl tiếp theo một lần nữa và chúng ta lại back lại và chúng ta đi dạo một vòng tổng quan để chúng ta xem được cái thiết kế của chúng ta ra sao. Chúng ta tích vào đây, trong đây thì nó có cả màu hồng rồi có cả màu, tất cả những màu mà các bạn mong muốn. Đó, ví dụ như là bạn muốn chọn màu hồng, màu tím thì bạn sẽ chọn màu hồng, màu tím thôi. Ví dụ chọn những cái hình này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này đã có rồi. Và chúng ta muốn cắt ra thì nó cũng rất là dễ thôi. Ví dụ như trong trường hợp này tôi thay đổi ý không dùng cái màu đấy nữa thì chúng ta sẽ dùng cái công cụ M cho tôi. Các bạn sẽ nhớ là cái công cụ M này chúng ta quét thôi và tôi giữ shift này, tôi vẽ này. Yeah. Trong quá trình khi vẽ nhảy nó hình tròn, tôi giữ phím cách, tôi dịch chuyển vùng chọn đi, tôi kéo lên trên nha, thì một phát là được ăn ngay. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái việc này của tôi chưa nhỉ? Đó, các bạn có nhìn thấy không? Dạ thấy ạ. Đó, và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl X. Và sau khi Ctrl X xong thì cái biểu tượng này của các bạn này tôi ấn vào Ctrl V và tôi đẩy phần này, phần chính này. Bởi vì do là hai cái hình nó bằng nhau nên nó sẽ thay đổi như này. Sau khi đã thay đổi như này thì cái phần phía dưới thì tôi sẽ thay đổi nó bằng cách như sau, là các bạn sẽ nhớ là trong cái phần gradient của chúng ta nó có một cái việc rất hay, đó là gradient map. Gradient map là sẽ giúp cho chúng ta thay đổi được cái thuộc tính về màu sắc đối tượng bằng cách chuột vào đây. Chúng ta chọn vào gradient map. Trong phần gradient map, sau khi mà tôi tích màu xanh phát ra xanh luôn. Và lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi cái màu, tôi sẽ chọn là basic đầu tiên. Đấy nhá, đèn trắng này. Đó. Và sau khi đã có đèn trắng xong rồi, bây giờ bạn muốn chọn màu này thì bạn sẽ tích vào đây một màu cho tôi và tôi sẽ chọn màu tiếp theo. Đấy, các bạn nhìn nhá. Trong cái quy trình khi mà chọn màu của đối tượng của chúng ta nhé, các bạn nhìn này, khi chọn vào màu đối tượng của chúng ta thì chúng ta bằng cách nào? Chúng ta tích vào đây và chúng ta bắt đầu thay màu bằng cách tích vào đây một điểm và chỉ vào đây, lấy một cái màu thì các bạn sẽ nhìn thấy nó có màu xanh này, nhìn thấy chưa? Và tiếp theo là bạn sẽ tích vào đây thêm một lần nữa thì bạn sẽ chọn vào đây là một màu, có thể là màu hồng, nó cũng có thể lấy được, nhìn thấy chưa? Xanh, hồng tùy theo tính chất về. Ok, tôi sẽ chọn đây là màu nhạt hơn. Đấy, nó sẽ cùng bộ với các bạn. Rồi, tiếp theo cái màu trắng này thì bạn có thể thay đổi. Ví dụ như tích vào đây, bạn thay đổi này thì toàn bộ tất cả những màu trắng này sẽ thành màu tím cũng có thể được nhé, nhìn thấy chưa? Đó, nhưng mà trong trường này nó sẽ là màu trắng, nó sẽ là tốt nhất nha. Các bạn sẽ nhớ chọn cho màu trắng. Và lúc này thì cái màu này thì tôi sẽ đẩy như này thì để cho nó là độ đậm, độ nhạt để cho mọi người có thể thay đổi cái tông màu của mình. Lớp mình nhìn phần để ý cái này chưa? Alo? Là gì nữa? Đó, và sau khi đã làm xong thì tôi ấn OK, lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái miếng hình này của chúng ta được cái này. Và nhưng mà thấy em muốn chọn ra một cái tông màu xanh đậm thì có được không? Thì đây, cũng tương tự như vậy, bạn tích nút vào đây cho tôi và lúc này tôi bỏ màu trắng đi. Tôi chỉ để một tông màu xanh nó đặt ở phía này. Nhìn thấy không? Và cái màu đậm này của chúng ta sẽ phải kéo đậm lên phía trên. Đó. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Alo? Đã nhìn thấy ạ. Dạ thấy ạ. Đấy, thì chúng ta có thể thay đổi thành một cái tông màu khác và lúc này cái tông màu của chúng ta đã thay đổi rồi. Và tất nhiên là màu của chúng ta đã thay đổi một cái khẩu vị khác cho cái thiết kế của chúng ta, nó như thế này. Đó, và tất nhiên cái đối tượng dưới thì nó sẽ mang ý nghĩa của cái việc làm của thiết kế của bạn, nhưng bình thường thì nó sẽ không hợp bằng cái màu xanh. Nên hoặc là các bạn sẽ dừng lại ở giá trị là chúng ta chọn màu xanh hay màu như này nhé. Rồi tiếp theo cái hình này của các bạn thì bạn dịch chuyển bằng tay lên cho tôi, là dịch chuyển sang trái sang phải để làm sao nó phù hợp. Và lúc này thì chúng ta có thể cắt lại một nữa bằng cái công cụ M và chúng ta chọn này. Shift M, chúng ta sẽ chọn một tích vào này. Giữ phím cách để dịch chuyển và để dịch chuyển cho chính xác hơn chúng ta chọn vào đây để là mất tất cả những phần rìm bên ngoài đi. Đó, sau khi làm xong thì chúng ta đảo ngược vùng chọn đi bằng Ctrl Shift Y ngắn và xóa đi thì tự khắc cái vùng chọn bên ngoài của các bạn nó sẽ biến mất. Đây này, hình này của tôi. Và hình này thì tôi sẽ để lên phần phía trên và tôi ấn vào Ctrl T, tôi sẽ phóng to một tí. Đó, và dịch chuyển qua trái thôi. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó sẽ sạch giá trị của thiết kế của chúng ta được hơn. Bước số 2 là các bạn sẽ làm cho tôi một cái tiêu chí như sau. Chúng ta sẽ đặt cho tôi một cái biểu tượng đã cắt xong và chúng ta sẽ có một cái thuộc tính tiếp theo. File. Chúng ta chọn vào Ctrl O. Trong phần Ctrl O thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây thì nó đã có tiêu chí đấy rồi, thì chúng ta sẽ back lại. Ở trong phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến người mẫu. Thì trong trường này tôi sẽ chọn vào vợ chồng của Đông Nhi.
Các bạn có thể chọn vào đây, rất là đơn giản này, chúng ta sẽ chọn vào trực tiếp cái giá trị sản phẩm của chúng ta là màu trắng hay màu gì đó. Các bạn có thể chọn vị trí số 1, vị trí số 2, tôi thích vào đây. Ở đây thì nó có rất nhiều những yếu tố lựa chọn cho các bạn. Các bạn có thể dùng cái công cụ M và chúng ta xóa cái một vài cái biểu tượng đi. Ví dụ M, chúng ta quét qua đây, Shift M, chúng ta quét qua đây. Hoặc là dùng cái công cụ lasso như này, chúng ta khoanh này. Bởi vì nền màu trắng thì rất là dễ dàng khi sử dụng thôi. Đó. Các bạn nhìn thấy phần này. Ở trong phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi phần edit và chúng ta chọn vào cái phần content away fill. Thì cái biểu tượng này khi tích vào thì nó sẽ cho các bạn nhìn trước một cái thiết kế của các bạn là bạn đang xóa gì, bạn ấn OK phát tự khắc nó sẽ làm sao? Nó sẽ xóa luôn cho các bạn luôn. Và nó sinh ra một cái layer mới cho các bạn ở phần phía trên. Cũng tương tự như vậy thì cái phần này thì các bạn sẽ dùng cái công cụ lasso và tôi sẽ xóa cái phần này đi. Bởi vì thực ra là tôi sẽ làm một cái hình ảnh khác chẳng hạn thì tôi có thể chọn được cái này và chọn vào tiếp theo. Chọn vào cái nền, chúng ta chọn vào công cụ là edit và chọn vào Shift F5. Cái Shift F5 là xóa trực tiếp trên cái phiên bản của các bạn nhé. Còn cái Shift F6 thì chúng ta sẽ ép lại với nhau, nó sinh ra một layer mới, Ctrl E. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái phần người mẫu của chúng ta đã xong và chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta quét vào đây và Ctrl X, Ctrl C. Chúng ta chọn vào Shift F5 lần thứ hai để chúng ta xóa logo. Sau khi đã làm xong thì cái việc này thì chúng ta sẽ làm sao, đã có hình ảnh rồi thì chúng ta sẽ sang file thiết kế và Ctrl V như này thì chúng ta có một cái logo của chúng ta được nha. Thì các bạn có rất nhiều cách để lựa chọn. Ví dụ để muốn xóa được một cái logo như này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái đơn giản nhất là chúng ta chọn một cái hình tròn của chúng ta quét qua như này để cho cái hình bao tròn nó chạy xung quanh này. Đó, một cái logo tôi đặt nha. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta chọn vào Ctrl Shift Y, đảo ngược vùng chọn vào xóa thì tôi có một cái logo thôi. Và lúc này sau khi đã có logo xong thì các bạn chỉ cần rất là đơn giản là tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Và tất nhiên trong quá trình khi thu nhỏ lại thì mình có rất nhiều cách đặt. Bạn có thể đặt vào cách 1/3 ở tỷ lệ hình của các bạn tùy thuộc. Đây tôi sẽ đặt như này. Được chưa? Đó, sau khi đã xong rồi thì cái phần hình của chúng ta đã xong. Tiếp theo là các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là cái này thì tôi ấn vào Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế các bạn sẽ ấn vào Ctrl V cho chúng ta. Và cái hình này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Đôi lúc cái ảnh của chúng ta thì chúng ta có thể là thu nhỏ lại. Đây là giá trị mà để chúng ta chọn người mẫu. Đấy, nó sẽ rất là có giúp ích cho cái việc gia đình của chúng ta hay là đánh vào cái đối tượng khách hàng là cái gì thì các bạn sẽ chọn này. Sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ làm cho chìm vào nền bằng cách sẽ tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient đen trắng. Và nhớ là kéo thì nó rất là đơn giản, là chọn vào đen trắng này là kéo đây. Đó, thế là các bạn đã có được cái vị trí rồi. Và cái vị trí này thì các bạn có thể nuôi vào trong hay là nuôi ra ngoài. Nếu mà nuôi vào trong này mà chưa đủ lớn thì bạn có thể cho to đây. Ví dụ nha, trong trường hợp nha, nó khá to thì nó đẹp. Ok, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại, kéo ở đây. Chưa? Đấy, và các bạn sẽ kéo nuôi lên đây một tí này. Cái này kéo xuống một tí này. Đó, tôi sẽ cho nó rộng ra một tẹo rồi. Enter. Rồi, sau khi đã có được xong cái phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái vị trí là tạo ra mặt nạ và dùng gradient đen trắng và kéo trực tiếp thì nó sẽ được như này luôn. Và lúc này chúng ta xong được cái phần là phần hình của chúng ta. Và lúc này sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn có rất nhiều tiêu chí để muốn mà làm cho cái tiêu chí của chúng ta thì trong cái phần gradient của chúng ta nó cũng có những cái biểu tượng tia, nhưng mà vấn đề tia đấy thì chúng ta nên chọn lựa cho tôi một cái background. Thì tôi sẽ chọn cho các bạn ở phần ổ E. Chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh. Ok, sau chọn được thư viện ảnh xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến phần background. Các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ chọn đến background nhá. Xong phần này thì các bạn sẽ tự sáng tạo cho tôi đến một cái tiêu chí khác của các bạn.
Ok, chúng ta chọn vào texture và chúng ta kéo đây. Trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có những cái biểu tượng tia sáng của các bạn là có thể là theo màu xanh, màu đỏ, màu vàng. Và những cái tia này thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có hiệu quả cho các bạn khi làm về thiết kế. Chúng ta có thể nâng lên trên xuống dưới, kéo xuống, kéo xuống, kéo xuống. Những cái biểu tượng tia chúng ta sẽ chọn vào. Ok, chúng ta kéo xuống phần phía dưới. Đấy, chúng ta sẽ chọn lựa một vài cái yếu tố phát sáng và sau khi chọn xong thì các bạn ấn open cho tôi. Được chưa? Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn này, chuột phải chọn vào đây, Ctrl V. Đối tượng hình này của các bạn thì rất là đơn giản, là khi mà chúng ta hòa trộn làm sáng này thì màu trắng sẽ bị triệt tiêu thì nó sẽ tạo ra các tia như này. Và cho xuống dưới tất cả những này thì các bạn sẽ nhìn thấy là có tia đằng sau. Lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy ạ. Đấy, nên là khi mà để muốn lấy được cái điều đấy thì nó cũng rất là dễ thôi. Chúng ta có thể chọn lựa. Rồi, để muốn tránh trường hợp mà đối tượng của chúng ta nó gặp vấn đề mà cứ phải bị to như vậy thì các bạn có thể tắt bỏ cái này đi. Và cái phần hình dưới này, nhìn thấy nó che chưa? Đây, hình này nó che chưa? Thì chúng ta trước khi che thì chúng ta có thể làm mất cái hình này đi bằng cái công cụ M và chúng ta quét qua thẳng trực tiếp nha. Để chúng ta phục chế nó luôn. Đây ạ. Trong phần này thì của các bạn thì bạn hãy chọn là chính cái background và chọn vào cái công cụ Shift F5 cho tôi. Và lúc này thì chọn ở đây tự khắc hình nó sẽ bị biến mất. Ok, cả nước mình nhìn phần này chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, sau khi đã có phần hình này xong thì cái phần này của các bạn thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Hoặc là không thu nhỏ lại thì tôi sẽ dùng một cái biểu tượng là phía trên rõ và phía dưới nó sẽ nhạt nhá. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi sẽ tạo ra một cái mặt nạ và dùng gradient đen trắng của các trên xuống dưới. Ok. Tôi không muốn làm cho nó mất hết thì tôi sẽ làm mất như nào. Sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng cho cái việc của sự nhẹ nhàng, thì các bạn có thể chọn vào pen, bạn cua vòng này, các bạn nhìn này, cua vòng này. Ở trong trường này tôi không cắt cánh tay đòn nên các bạn nhớ nhé, tôi sẽ không cắt cánh tay đòn. Không cắt cánh tay đòn và tôi sẽ vẽ vào đây. Đây, các bạn có thể có rất nhiều sự lựa chọn, là ví dụ như xuống đây. Đấy, sau đó thì vòng thẳng trực tiếp lên đây, hoặc là các bạn có thể vẽ vòng như này. Đó, trong quá trình khi nào vẽ thì các bạn nhớ cho tôi là những cái đường này các bạn uốn làm sao cho nó đẹp nhất có thể, ví dụ như càng đơn giản thì càng tốt nhá, chứ không phải là cứ cong quá là nó sẽ tốt đâu. Có nhiều người thì nó lượn thẳng trực tiếp lên trên đây và để cong như này, chúng ta sẽ chọn cầm này, chúng ta kéo vào đây. Đó, và nó sẽ cắt được một cái phần thiết kế của các bạn thì các bạn sẽ cầm lên chọn xuống đây cho tôi. Ok, và sau khi đã làm xong chúng ta ấn vào Ctrl Enter. Ctrl Enter, và sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn nhớ cho tôi. Đấy, ví dụ trong trường hợp này khi mà chúng ta chọn vào các công cụ pen thì nó ở dạng gì? Ví dụ chúng ta ấn vào đây thì nó là pen này, thì chúng ta ấn vào dạng set thì tự khắc nó có màu. Và cái màu này sẽ giúp ích cho các bạn này nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ đặt lên phía trên, và màu này thì các bạn sẽ chọn vào pen này. Ok, và chúng ta sẽ chọn vào pen dạng sáp. Và trong pen dạng sáp thì tôi sẽ có 3 cái tiêu chí màu cho nó bằng cách là tôi tích đúp vào đây. Màu này thì tôi sẽ để là một màu xanh. Màu này thì tôi sẽ để là một màu xanh đậm. Màu này thì tôi sẽ để là một màu tím. Đó, các bạn có thể lựa chọn, và tất nhiên là còn một cái màu nữa là chúng ta sẽ chọn một cái màu bạc. Đấy, một cái đối tượng mà chuyển động của các bạn thì các bạn có thể chọn là một cái màu nó phù hợp. Đó, thì có 3-4 loại màu như thế này. Cái màu hồng của chúng ta nó sẽ tích vào đây và cho nó đậm lên một tẹo nữa. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn đã có một cái gradient như này. Sau khi đã có gradient xong thì chúng ta đổi nó bằng 0 để nó đảo chiều, hay là chúng ta sẽ tự quay này. Nhìn chưa? Đó, chúng ta có thể lựa chọn. Trong cái phần này thì cái màu xanh này nó khá là đậm nên là mọi người có thể dồn cái màu xanh này lui về bên tay trái chúng ta để nó thể hiện được nhiều hơn. Và màu xanh chúng ta sẽ nhiều hơn nữa đây. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy một màu xanh, và cái màu trắng này tôi sẽ thay đổi bằng cách tôi tích vào đây. Tôi chọn một cái màu xanh nó nhạt. Đấy, ví dụ như này. Đấy, các bạn nhìn nhá.
Rồi, sau khi đã lựa chọn xong, còn nếu không thì các bạn có thể chọn một màu thôi cũng được, không vấn đề gì cả. Và tất cả những phần này chúng ta sẽ cho lên trên tất cả. Thì cái hình này chuyển động của chúng ta đã có, và cái hình chuyển động này chúng ta cũng vẫn có thể làm được cái hiệu ứng của nó bằng cách là chúng ta hòa trộn làm sáng ảnh, hay là hòa trộn và làm soft line overlay. Ví dụ ở trong trường hợp này tôi muốn làm nó sáng hơn thì tôi sẽ để vào trạng thái đầu tiên và tôi sẽ chọn vào hiệu ứng G. Đây, tôi sẽ tạo ra mặt nạ và G, chúng ta kéo từ trên đến dưới nhé. Thì cái đối tượng này của chúng ta nó sẽ được mất dần này. Đó, thì cái hình này nó sẽ làm sao? Nó sẽ vẫn được mang tiêu chí đấy, và chúng ta phải kéo một vài lần để chúng ta sẽ nhìn xem là cái nào nó hợp lý thì chúng ta sẽ để lại. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Đó. Và trong quá trình khi làm thì cái màu này thì tôi sẽ phải tích lũy thêm một lần nữa để làm sao? Thì cái hình này của chúng ta, cái màu này nó khá đậm. Mọi người sẽ phải thay đổi lại bằng một cái màu nó tươi hơn. Ví dụ chúng ta sẽ chọn màu tươi hơn. Ok. Để làm sao có cảm giác nó không bị quá rõ ràng so với cái hình phía dưới của các bạn. Và tiếp theo nữa thì tất cả những cái đối tượng như thế này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình tròn. Hôm trước thì tôi đã làm cho các bạn xem rồi, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng một cái hình tròn. Và cái hình tròn lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu nhá, đầu bút này. Các bạn nhìn này. Để muốn tạo ra một cái sản phẩm yêu hơn thì trước khi làm điều đấy thì tôi sẽ chuyển động cái này ra. Cái sáp này tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai và tôi ấn vào Ctrl T để tôi giữ Shift tôi kéo xuống đây. Để tôi lấy sự chuyển động. Và trong cái sự chuyển động này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này cái hình của tôi thì tôi sẽ hòa trộn làm sáng ảnh, thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sáng là một độ nó tạo ra nha. Còn nếu mà bạn chọn multi thì nó sẽ tối nha, thì cái hình trong nó có giá trị nha. Rồi, sau khi đã làm xong này thì các bạn sẽ nhớ là các bạn về pen giúp tôi, và lúc này chúng ta tích nút vào đây để chúng ta điều chỉnh lại cái hình này, chúng ta di chuyển lên phía trên. Đó, tôi sẽ di chuyển nha cho nó đẹp hơn. Ok, điểm này thì tôi sẽ dịch chuyển xuống phía dưới, và điểm này thì tôi sẽ dịch chuyển phía dưới, các bạn nhớ nhé. Đó, mục tiêu của chúng ta là như này. Đấy, đường của chúng ta đã đi, hình của chúng ta đã làm. Rồi, sau khi đã làm xong thì tất nhiên phần này là sẽ dành cho chữ, phần này sẽ là dành cho sản phẩm, nên là tôi sẽ tích bỏ cái này đi, không còn giữ nữa, và cái này thì tôi cũng không còn giữ nữa. Đó, tôi sẽ làm được cái hiệu ứng rồi. Rồi, tiếp theo này các bạn sẽ nhìn này, Ctrl O chúng ta sẽ để ra ngoài phần download, và chúng ta sẽ chọn đến một cái dòng sản phẩm. Thì trong phần sản phẩm thì nó có nhiều kiểu, thì bạn có thể chọn 1 và 2, chọn 3 và 4. Ở đây thì nó có rất nhiều sản phẩm cho các bạn lựa chọn. Tôi sẽ sổ xuống tôi chọn cho các bạn. Đây ạ. Ví dụ bạn thích thiên về tông màu nó bắt mắt, sắc nét thì bạn có thể chọn vào những cái như thế này. Và lúc này chúng ta sẽ phóng to. Cái biểu tượng này thì tôi sẽ dùng một cái công cụ lasso, và tôi sẽ dùng cái phương thức là tôi sẽ quét qua nó. Tôi quét qua nó. Sau khi quét qua nó xong thì để làm gì thì các bạn nhớ ở đây này. Lúc này thì chúng ta sẽ dùng cái tín hiệu đèn tín hiệu của nhận diện thương hiệu logo. Các bạn sẽ chọn vào select và chúng ta chọn vào đây cho tôi. Sau khi chọn xong thì nó sẽ ra sao thì tôi sẽ chọn cho các bạn xem. Nếu mà nó bám được cái logo của tôi thì tốt quá. Đây các bạn nhìn chưa? Logo này. Còn nếu không thì bạn sẽ chọn vào cái phương thức là ở đây là nó có rất nhiều kiểu cho các bạn có thể chọn vào cái công cụ này và chọn vào lasso cho tôi. Đây các bạn nhìn này, quét qua này. Chọn đối tượng này. Đó. Rồi, sau khi chọn đối tượng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy chọn trong hình rồi, và sức nặng cái này nó quá mạnh thì các bạn cũng phải xem lại là chúng ta liệu có chọn cái này không, hay là chọn vào cái công cụ đó là Quick Selection Tool thì nó sẽ làm sao. Đấy, Quick Selection Tool đây. Còn nếu mà trong trường hợp nó quá khó thì chúng ta phải xử lý bằng cách khác. Đây, tạm thời thì chúng ta sẽ cắt ra lại. Đây. Ok, và chúng ta chọn này. Và sau khi chọn xong thì chúng ta ấn vào biểu tượng là Ctrl G và chúng ta có được cái biểu tượng này rồi. Về các bạn sẽ làm sao đẩy sang. Ok, cái này cứ kéo thẳng trực tiếp sang thiết kế của các bạn thôi, bạn đặt vào đây giúp tôi. Và toàn bộ cái này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có một cái biểu tượng là cái pháo hoa thì nó tương ứng với cái torrent càng cao 100. Thì khi mà bạn tích vào đây thì toàn bộ nó sẽ làm sao chọn tất cả màu xanh cho các bạn, và bạn chỉ về ấn nút delete là từ khắc nó sẽ mất. Cả lớp mình nhìn phần này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ, đã nhìn thấy.
Nhìn chưa? Và hình thì các bạn nhớ nhá, đặt vào những cái vị trí đẹp thì nó cũng sẽ đẹp thôi cho các bạn, để các bạn tạo ra những tín hiệu. Ok, chúng ta sẽ thu nhỏ lại có được không? Xoay đi được không? Và đặt vào đây được không? Đó. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi có thể đặt vào đây được không? Đấy là những cái yếu tố mà để chúng ta có thể trang trí hình thiết kế của chúng ta, và chúng ta có thể xoay đi các kiểu để nó tạo ra tín hiệu. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì cái hình này của các bạn tiếp theo nữa là tôi sẽ chọn sang bên này. Và các bạn muốn rằng là chúng ta sẽ cắt bỏ cái phần này đưa vào thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Nó có rất nhiều yếu tố để các bạn lựa chọn. Ctrl O, tôi sẽ chọn thêm một phần nữa cho các bạn. Ctrl O. Tôi sẽ back lại, và ở đây thì tôi cũng có một vài cái biểu tượng liên quan đến sản phẩm. Đấy, sản phẩm hôm nay search thì chúng ta cũng phải search rất là nhiều. Tôi có cái hộp, tôi có cái biểu tượng túi. Bạn muốn để túi hay để nhé, tùy theo tính chất. Vậy thì có nghĩa là nếu mà tôi không thích cái đấy thì tôi sẽ để cái này, trông cái này nó khá đẹp rồi. Lúc này thì các bạn sẽ chọn vào công cụ pen và đồ cho tôi bằng cách tôi tích vào đây và thực hiện tất cả những tiêu chí về đổ bóng, bởi vì là chúng ta sẽ, khi khách hàng cung cấp cho chúng ta hoặc là chúng ta làm và cho khách hàng. Nào, các bạn chọn vào pen dạng path giúp tôi và tôi sẽ tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm để cong theo chiều đường cong. Ok, tích vào đây. Rồi, tích vào đây. Rồi, các bạn sẽ kéo lên cho tôi. Rồi, phóng to. Tất nhiên là khi đến đây rồi thì các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta sẽ tích đến đây và chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong rất là dễ dàng. Và đây là một trong những cái cách mà luyện pen rất là tốt cho cái thiết kế đồ họa của các bạn thôi. Các bạn sẽ kéo ở đây, kéo sang đây cho tôi và kéo xuống đây. Kéo xuống đây. Và trong cái khi đồ xong thì nó sẽ ở trên một số nền thì nó rất là dễ không bị khuyết điểm, nhưng một số nền thì nó sẽ lộ ra cái đường cắt này của các bạn, nên buộc là các bạn phải xử lý hết đấy nhá, chứ không phải là cứ qua loa là chết. Ok, và chúng ta kéo lên đây. Trong quá trình khi này thì tôi sẽ giữ ship, tôi kéo sang bên này cho các bạn, tôi sẽ kéo sang bên này cho các bạn, rồi tôi kéo xuống nha cho các bạn. Ok, lớp mình hiểu đoạn này chưa nhỉ? Alo. Dạ, có hình. Rồi, sau khi làm xong thì ấn vào Ctrl Enter thì các bạn nhìn này, tôi sẽ ấn vào Ctrl X. Nếu mà trong trường hợp ấn Ctrl X không được thì bởi vì lý do chọn sai layer, ấn vào Ctrl X như này chúng ta cắt bỏ đi, và sang bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V thôi. Cái hình của chúng ta được như này thì chúng ta sẽ thu nhỏ xuống. Được chưa? Đây là một cái đối tượng mới trong cái việc thiết kế của các bạn. Được chưa? Và trong phần trường hợp như thì chúng ta sẽ có được cái phần hình rồi. Chúng ta có được cái hình là chúng ta có thể đan xen, đan chéo như này. Trong cái phần này như tôi đã vừa chia sẻ cho các bạn là buộc chúng ta phải xử lý phần đằng sau giống như tất cả những cái đối tượng khác thôi. Đối tượng này chúng ta phải chọn vào mặt lẹ và dùng bút B giúp tôi. Bút B lúc này thì các bạn sẽ chọn màu đen và thông số màu là chúng ta sẽ đổi về giá trị là khoảng 30, 40 gì đấy. Để làm gì ạ? Để chúng ta tô nhảy. Tô nhảy để chúng ta sẽ làm mờ cái đối tượng dưới đi. Đó, thì cái phần nhân vật chính của các bạn nó sẽ tốt hơn, và những đối tượng này chúng ta sẽ cho mờ đi. Một số đường tôi cũng sẽ cho mờ đi để cho nó phần nhân vật chính của tôi đẹp hơn. Và khi mờ như này thì nó xảy đến một cái vấn đề như sau là cái hình này cắt chúng ta chưa chuẩn. Các bạn có nhìn phần này của tôi không nhỉ? Đó. Dạ. Đấy. Thì lúc này này. Phải Tôi chia sẻ cho các bạn có rất nhiều cái cách làm. Cách làm thứ nhất là các bạn sẽ chuột phải thẳng vào trực tiếp đối tượng này. Theo tại vì thường này tôi coi như cái này là một cái khung. Thì để muốn làm được điều đó thì tôi chỉ cần đập ra một nền mới thôi. Và tôi dùng bút B. Bút B lúc này tôi sẽ để 100% luôn. Và 100% thì tôi dùng phím Y ngắn và tôi chọn đúng cái màu chỗ này. Đó, nó không phải là màu trắng đâu nhá. Và lúc này tôi dùng bút B và tôi thu nhỏ đầu bút lại bằng phím An và đẩy sang trái, chuột phải. Nhưng mà để ông tô vào đây. Các bạn có nhìn thấy tôi chưa? Giờ thấy. Đó, các bạn nhìn tôi nhỉ? Đó. Và sau khi tôi tô nhảy xong tôi chỉ cần chọn vào Ctrl G thôi thì tự khắc nó chui vào. Thế là cái hình bên này đã xong. Y ngắn tôi sẽ chọn vào đây, bên này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn cái màu này. Và tôi lại chọn vào bút B và tôi tô bên này, thu nhỏ đầu bút giữ phím An kéo đây. Thì bạn yên tâm một điều rằng cái đây là một trong những cái cách xử lý để chúng ta sẽ mất toàn bộ tất cả những đường viền. Nhìn thấy mất đường viền chưa? Đó. Dạ mất rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái này thì chúng ta sẽ chọn cái này, hai cái này ép lại thành nhau bằng Ctrl E để nó sẽ lấy được tiêu chí của chúng ta.
Và lúc này thì các bạn có hai sự lựa chọn, là một là các bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi, Ctrl G để nhân bản của đối tượng này lên và chọn là multi để lấy được phần đậm, để nó tách biệt giữa trắng và này. Các bạn nhìn thấy phần này chưa? Alo? Dạ thấy. Sau đó bạn chuột phải và cho tôi vào chọn là blending option. Trong phần này thì bạn giữ phím Alt, bạn kéo từ trên xuống dưới, nhìn này, cầm mà kéo này, cái phần màu đến đây này. Đấy, các bạn có nhìn thấy phần này nó có một tí đậm chỗ này không? Đậm ở vành cái nào? Chúng ta giữ phím Alt thì chúng ta tách ra. Dạ thấy ạ. Đây là lấy được phần đậm đường viền này. Đấy, bạn nhìn chưa? Ok, và sau khi đã lấy đường viền đường đậm rồi thì bây giờ các bạn phải làm nhiệm vụ như sau nào. Đây là đối tượng phía trên, nhìn chưa? Nhưng tôi không muốn là tôi muốn lấy đậm đấy, mà tôi chỉ muốn lấy đậm của cái vành này thôi, thì làm thế nào? Thì chúng ta sẽ giữ phím Alt và tích vào đây. Thì ngay tức nó sẽ tạo ra không phải mặt nạ trắng nữa. Đây, tích vào đây một cái. Thì đây là mặt nạ trắng. Nhưng bạn ấn vào Ctrl Y thì lại là mặt nạ đen. Và mặt nạ đen xong thì bạn dùng bút B cho tôi, không phải là màu đen nữa mà phải là màu trắng, để vẽ ra cái hình mà các bạn mong muốn là nó màu đậm đấy, hòa trộn đấy, multi đây. Và tô vào đây cho tôi. Ok, hiểu cái phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Nhìn thấy chưa? Đây là một trong những cái cách xử lý để cho cái phần hình của các bạn đặt trên bất cứ loại nền nào, các bạn phải tạo tương phản cho tôi đấy nhá. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ảnh của chúng ta sẽ nổi bật lên phía trên. Rồi, sau khi đã làm xong thì bạn thấy là ưng ý rồi thì bạn ép nó lại, bởi vì nó không có thay đổi nhiều thì bạn ấn vào Ctrl E giúp tôi. Và lúc này bây giờ đến phần thứ hai của chúng ta là chúng ta sẽ dùng cái phương thức đổ bóng. Thì để muốn đổ bóng được thì người ta có rất nhiều hình thức. Hình thức số 1 là các bạn sẽ dùng cái công cụ M và chúng ta quét qua đây. Cần thiết thì chúng ta sẽ chọn vào cái pen, tích vào đây một điểm, chúng ta giữ Shift tích vào đây một điểm, chúng ta giữ vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, xuống đây một điểm. Đó, và sau đó thì khi mà làm xong đến đoạn này thì bạn ấn vào biểu tượng là Ctrl G thì chúng ta có được một cái hình. Cái hình này thì bạn ấn vào Ctrl T và kéo từ trên xuống dưới cho. Đây là cái hình đầu tiên của các bạn. Thì sau khi làm xong thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Edit và chúng ta chọn vào cái Puppet Warp. Cái Puppet Warp này thì các bạn buộc là các bạn phải vẽ một cái hình ra cho tôi. Đây là cái hình đầu tiên của các bạn. Bạn có thể nối cái này lên một tí. Rồi sau đó thì bạn vẽ cái này bên này cho tôi và kéo nối vào đây. Trong quá trình khi nối thì các bạn sẽ để về những cái dạng điểm cho tôi, để điểm như này. Chúng ta chọn là điểm nha. Chúng ta sẽ chọn là điểm này. Nhớ là đừng quá sát nhé. Được chưa? Sau khi làm xong thì bạn ấn vào biểu tượng Warp cho tôi và lúc này trở thành điểm thì bạn nối thẳng trực tiếp lên. Và cái này tôi cũng nối thẳng trực tiếp lên thôi. Được chưa? Và mọi người sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đã khá là nghiêng rồi thì ấn Enter giúp tôi. Thì cái hình này của chúng ta đã được xong. Đã là bóng thì thường thường nằm ở phía dưới nên tôi sẽ cho xuống dưới và tôi đẩy lên trên một tí này. Được chưa? Nào, sau khi đã làm xong thì cái việc này của các bạn chỉ việc là tạo ra một cái mặt nạ và dùng phím G và kéo từ trên xuống dưới thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng đổ của chúng ta đã có. Đó. Sau khi làm xong thì tôi đã có được cái phần này, thì còn cái phần bên tay phải của các bạn thì bạn rất là đơn giản, là chúng ta sẽ dùng cái phương pháp như sau. Chúng ta ấn vào Ctrl G và Ctrl T. Nếu mà cảm thấy cần thiết thì các bạn không cần phải Ctrl G nữa mà có thể làm một cái thẳng trực tiếp là như thế này. Chúng ta sẽ dùng cái công cụ M. Quét qua đối tượng này từ đây, tại vì là khi đổ bóng xuống thì người ta cũng chả nhìn đến phần đỉnh đầu của cái nọ đâu ạ, nên là tôi sẽ kéo xuống tận đây cho các bạn nhìn chưa chính xác. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl G và Ctrl T. Lúc này giữ Shift thì các bạn kéo từ trên xuống dưới cho tôi, và lúc này kéo hết cỡ nha, thì các bạn sẽ không nhìn thấy phần phía dưới, chỉ nhìn thấy phần phía này thôi. Đó. Và sau khi đã làm xong hai cái này rồi thì chúng ta chỉ việc làm một thao tác là tạo ra bản nạ và chọn vào G. Các bạn sẽ gặp rất nhiều cái cách khó khác nhau, nhưng tóm lại khi chúng ta hiểu rồi thì chúng ta cứ thế mà chúng ta làm thôi. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, hiểu cái phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Rồi, sau khi đã làm xong được cái phần này xong thì các bạn nhìn là cái đổ bóng này sẽ giúp cho các bạn thiết kế rất là đẹp. Nên thường thường tôi sẽ chọn một cái bút B, và bút B này thì các bạn sẽ phóng to cho tôi. Đầu bút thì các bạn có thể chọn vào đây, bạn tích vào thẳng trực tiếp này cho tôi. Nhưng nhớ một điều rằng là khi làm thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu phía dưới là chính là màu xanh. Và chọn bút B nhảy và tích vào đây, layer mới. Và sau khi đã có mới này, chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo bẹt nó xuống và chúng ta kéo to ra như này. Cái phần này chính là phần dưới chân của cái phần bóng. Và cái phần này thì thường thường tôi hay chọn một biểu tượng như sau, là chọn một multi là làm đậm màu. Và tất nhiên nó xuống dưới. Được chưa? Xuống dưới cái này.
cái xuống dưới của cả cái hình của chúng ta thì bạn có hai sự lựa chọn là một là chuột phải cái này, giữ shift chuột phải cái này cho lên trên tất cả thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng nó sẽ nằm ở phía dưới trên cái bóng phần đồng. Ok, mình nhìn lên lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Đó, rồi sau đó thì giữ phím man rồi kéo đây cho tôi kéo nha, Ctrl T, giữ shift này các bạn sẽ kéo sang bên tay phải và giữ Ctrl kéo này xuống này, nhìn này, giữ Ctrl này, giữ Ctrl này kéo này nó sẽ độ nghiêng này, được nhá, nhìn này, giữ Ctrl kéo này. Trong trường hợp mà cái đấy các bạn nhìn nhá, và khi nào mà nó song song rồi thì ok rồi thì bạn sẽ dừng lại nha. Và ở đây thì có một cái giá trị cho các bạn là đừng bao giờ để cái hình này nó xa bóng nhảy quá thì cảm giác nó không được giống như là đặt trên nền bàn đâu nhá, các bạn nhớ nhá. Đẩy đây cho tôi, xong rồi. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Rồi tiếp theo này, những cái phần này đằng sau này của các bạn cần thêm xử lý nữa, bạn chọn vào đây cho tôi mặt lẹ và B, tiếp tục chọn màu trắng và là phủ cho nó, quên màu đen. Làm gì phủ đây. Tô dần cho nó mất dần đi. Sẽ chọn một cái màu và tôi chọn vào opacity, tô vào đây. Tô thì tô khéo léo để nó đi theo đúng cái đường này để có cảm giác như thế. Rồi sau khi đã lựa chọn được xong được cái phần hình bóng rồi đối tượng của chúng ta rồi thì các bạn có thể tạo ra một cái bóng đổ tùy theo tính chất của các bạn. Lúc này thì chúng ta sẽ giữ phím man và chúng ta ấn vào đây Ctrl T, chúng ta thu nhỏ lại phần này và chúng ta sẽ cho nó phần phía dưới. Có nhiều người thì có thể là thu nhỏ như này và xoay ở góc độ khác nhau. Trang trí mà. Để chúng ta giữ phím man này, chúng ta kéo ở đây, thu nhỏ lại bằng Ctrl T. Và tất nhiên những cái phần này thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho nó màu nó sáng lên thì các bạn có thể hòa trộn làm sáng ảnh như này. Tiêu chí đây là những cái hình trang trí, rồi thì có thể có những cái này thì các bạn kéo đây và bạn chọn cho tôi hình trang trí là có thể làm sáng ảnh. Nó cũng chỉ là cái hình thức để cho vào để cho nó đẹp thôi nhá, các bạn nhìn nhá. Rồi sau khi đã làm xong cái hình này thì tôi muốn cái hình này nó sáng hơn hình này thì các bạn có thể có rất nhiều sự lựa chọn. Cái hình này các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G và chọn cho tôi hòa trộn làm sáng ảnh thì tức khắc cái này nó cũng sáng hơn 1 độ. Và bạn muốn sáng lên bao nhiêu đấy là việc của các bạn. Các bạn hiểu cái phần này chưa nhỉ? Alo? Dạ có hiểu. Rồi sau khi đã có xong cái này hai xong thì bạn sẽ kéo vào đây cho tôi và ấn vào Ctrl E để nó ép thành một. Và bây giờ thì chúng ta sẽ làm một hiệu ứng là sau có bóng của nó. Chúng ta trên bảng này ra. Cái này là một đối tượng và tôi muốn làm nhòe nó phát sáng giống tất cả đối tượng khác thì buộc là phải dùng một tiêu chí khác ở trong đây, đó là chọn vào đổ một cái màu trắng cho tôi. Đổ màu trắng thì rất là đơn giản là bạn chỉ cần khóa nền cho tôi thôi. Và lúc này tôi đổ màu bằng cách chọn vào biểu tượng Identity. Sau khi Identity xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là mở khóa này ra và chọn vào Filter, chọn vào Blur và chọn vào Gaussian Blur. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần này nó sẽ nhòe ra. Đó, các bạn nhìn chưa? Dạ thấy ạ. Rồi sau khi nhòe ra bạn đặt vào đây và chúng ta sẽ cho xuống dưới này thì các bạn có nhìn thấy nó phát sáng không? Dạ thấy. Đúng chưa? Rồi sau khi đã có phát sáng xong thì bây giờ các bạn sẽ ép cả hai thành một cho tôi. Ví dụ chuột phải chọn nó này, chuột phải chọn thằng này này, nhìn chưa? Ctrl E lại với nhau. Đấy, thì vì là lúc này thì cái hình của chúng ta thì chúng ta sẽ thu nhỏ xuống đây, chúng ta sẽ đặt vào đây, nó có phát sáng. Sau đó tôi giữ phím man, tôi kéo ở đây, tôi ấn vào Ctrl T, tôi kéo vào đây, kéo vào đây. Đây là những cái biểu tượng trang trí cho các bạn có thể làm. Rồi tiếp theo chuột phải chọn vào đây thì phần này thì của tôi thì tôi sẽ làm sao tôi xóa đi. Chuột phải chọn vào đây, giữ phím man kéo vào đây Ctrl T và thu nhỏ lại thêm một nữa để tôi tạo ra 3 cái miếng hình. Tất nhiên là xoay các hướng khác nhau. Enter, chuột phải chọn vào đây, kéo vào đây Ctrl T, xoay các hướng khác nhau. Rồi sau khi đã làm xong được cái tiêu chí đấy thì bây giờ chúng ta tiếp tục chọn lấy cái hình sáp của chúng ta nha. Thì cái sáp của chúng ta thì khi ấn Ctrl G thì các bạn sẽ nhìn thấy nó đậm màu hơn. Và khi đậm màu hơn xong nha thì các bạn nhớ một điều rằng nó là dạng sáp nên là buộc nó sẽ có một cái dạng như sau, đó là có một cái đường viền. Tôi sẽ làm mất màu đi. Tôi để viền thôi. Viền của tôi thì tôi có thể chọn một cái màu đó là màu trắng tinh. Được chưa? Và sau khi chọn màu trắng tinh xong thì tôi ấn OK thì tại vì do cái hình này đang chọn là multi nên là các bạn sẽ không nhìn được. Tôi chọn vào overlay cái viền của tôi để. Ok, các bạn nhìn thấy viền chưa? Dạ thấy ạ.
Ok, pen, và lúc này thì các bạn sẽ trở về cái dạng đó là chúng ta chọn vào đây, và cái này thì tôi sẽ chọn là 10, tôi sẽ lăn chuột xuống. Đó, enter. Đấy, các bạn có nhìn thấy đường viền tôi chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, sau khi đã có đường viền xong thì cái đường viền này nó đã chuyển động từ trái qua phải rồi, bạn có thể chọn là nét đứt gì đó tùy theo tính chất. Thậm chí là cái hình này các bạn có thể chọn overlay thì màu nó sẽ đẹp nữa. Nhìn thấy màu chưa? Dạ Hello. thấy ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ tôi sẽ làm một vài cái tín hiệu để cho các bạn. Tôi vẽ một cái hình tròn. Làm ra một layer mới và tôi sẽ đổ cho nó một cái biểu tượng là thay cho việc mà tôi sẽ làm một cái biểu tượng đấy thì các bạn nhớ nhá. Trong trường hợp này bạn hãy chọn cho tôi cái dạng sáp. Sáp này là sáp dạng edit này, nhìn thấy không ạ? Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy ạ. Các bạn sẽ vẽ ở đây cho tôi thì tự khắc tôi có một cái hình, và cái hình này nó có cái viền. Bây giờ tôi làm mất viền được không ạ? Sau đó tôi sẽ chọn cho nó một cái biểu tượng là cái màu thì tôi chọn vào gradient. Đấy, các bạn nhìn thấy gradient chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Thì nó làm lên từ cái này này. Có nhìn thấy cái này không? Thì bạn có thể kéo tự điều chỉnh này. Thấy chưa? Và bây giờ cái miếng xanh này của các bạn nó nhiều hay ít, hay là muốn như thế nào, đấy là tùy theo tính chất của các bạn để các bạn phù hợp. Thì cái miếng màu này nó nằm như này, nhưng bạn có thể chọn vào không phải này mà có thể chọn vào gradient được không ạ? Nhìn chọn gradient chưa? Thì khi vào gradient này thì các bạn sẽ buộc là các bạn sẽ phải mất màu, và tôi sẽ để hai cái phần màu thôi, màu trắng và màu xanh thôi, như này đúng không ạ? Rồi, cái phần này của các bạn sau khi mà chọn xong thì bạn có thể chọn riêng cái màu xanh này của các bạn, thì ở phần phía trên nó cái chấm này, nhìn thấy opacity tôi giảm về không được không ạ? Thì nhìn thấy thủng màu chưa? Dạ thấy. Cái màu này của các bạn thì bạn tích đúp vào đây cho tôi và chọn một cái màu xanh nhạt. Đấy, thì sau này thì mình làm chủ được nó thì mình cứ thế mình làm thôi, cũng không vấn đề gì cả. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta chọn vào màu trắng thì nó sẽ sáng nha, thiên về màu xanh nhé nha. Và sau khi đã làm xong được cái này thì tôi ấn ok. Được chưa? Thì lúc này cái màu xanh tôi muốn ép nó nhiều hay ít thì tùy thuộc đây. Cái màu này tôi sẽ để là màu trắng tinh để cho các bạn dễ nhìn, nó dễ nhìn. Nào, bây giờ kéo đến đây. Kéo này màu này nó rộng ra. Các bạn có nhìn thấy màu này của tôi không ạ? Màu trắng nhiều chưa? Dạ thấy. Kéo màu này này. Kéo này. Đấy, và sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong được rồi thì tôi tắt đi. Và tôi đã có được một cái biểu tượng màu hình màu trắng. Và với hình màu trắng này thì chúng ta giữ phím man và chúng ta copy ra và Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại như này. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Cứ thế mà làm thôi, giữ phím man copy ra, Ctrl T để tạo ra những cái tín hiệu. Đó, chuột phải chọn vào đây. Cái hình này thì chúng ta có thể quay đổi lại này, tích nút vào đây này, nhìn chưa? Thì cái hình này của các bạn như tôi vừa rồi chia sẻ cho các bạn là cái tôi muốn là đẩy cái phần này nó sẽ làm sao nuôi đây để nó sáng hơn. Và cái này nuôi sáng hơn như này đúng không? Đấy, tôi ấn ok. Bây giờ thì tôi sẽ giữ phím man, tôi copy. Tính đúng vào. Tính đúng vào. Ok. Ok. Rồi, giữ phím man là chọn ra và Ctrl T, và cái này yên tâm một điều rằng là nó sẽ không bị thay đổi về cái hình của các bạn nhé. Nhìn chưa? Chúng ta có thể ấn vào Ctrl T và kéo này. Nó vẫn bị cái hiệu ứng bên trong, Ctrl T. Không được buộc này, chúng ta sẽ phải làm một cái vị trí là nó to ra. Đó, nhìn chưa? Với cái hình như này các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Với những cái này thì các bạn cứ chọn vào overlay thì màu sẽ tươi lên. Nhớ nhé, chúng ta sẽ chọn này, tại vì nó là màu trắng này, chuột phải chọn vào đây, chọn vào overlay. Overlay. Chuột phải chọn vào đây, giữ phím man copy sang bên này. Giữ phím man kéo vào đây và Ctrl T và phóng to lên. Đấy, đây là những cái tín hiệu để các bạn có thể làm ra những cái hình thù như vậy. Những phím man copy sang đây và Ctrl T thu nhỏ lại. Overlay. Đấy, còn nếu mà các bạn cần phải cho nó chuyên nghiệp nữa thì cũng rất là đơn giản, là những cái hình này của các bạn vẫn có thể sử dụng được. Ví dụ như là mình có thể tạo ra một cái mặt nạ và dùng bút bê để tô phần phía dưới để làm sao cho nó mất dần đi này. Các bạn có nhìn thấy mất dần chưa?
Đó. Sau đó chuột phải chọn vào đây này. Này, chọn mặt nạ này. B này, tô vào đây này. Để nó mất phần bên tay phải này. Đấy, có nghĩa là tạo ra độ sâu cho thiết kế thì mình sẽ làm rất nhiều kiểu. Rồi, cũng tương tự như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta lại chuột phải chọn vào vị trí ở phần nét của đối tượng của chúng ta là cái shape này. Cái shape này của chúng ta đã có là shape số 1. Chuột phải chọn vào đây, shape copy đây. Đó, tôi sẽ copy 2 đây. Cái phần này của các bạn thì bạn có thể kéo lên phần phía trên và thay đổi thành một cái màu sắc khác nếu mà các bạn muốn, còn nếu không thì bạn giữ phím Alt và kéo ngay cho tôi. Đấy, chuột phải chọn vào biểu tượng là copy 2, giữ phím Alt kéo đây. Sau khi mà đã chọn xong cái vị trí này thì tôi sẽ chọn vào công cụ pen và cái này tôi sẽ giảm xuống số 2 enter. Thì cái nét của chúng ta nó sẽ đẹp hơn, nó sẽ nhảy và nó có nét to nét nhỏ. Với một cái nét to nét nhỏ này thì tôi sẽ sử dụng, ngoài giá trị là tôi sẽ làm như này, gradient từ trên xuống dưới. Thì chúng ta có thể chọn lựa là vẫn là cái mặt nạ, nhưng lúc này tôi có thể dùng bút B tôi tô, các bạn nhìn là B này. Cái tô đây tôi vuốt đây để nó cho chì vào nền, phần này chì vào nền, phần này tôi sẽ cho chì vào nền. Đấy, vẫn là nét nhưng mà nó sẽ có sự tính toán kỹ hơn. Ok. Cả nhà mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Rồi, bây giờ việc còn lại của các bạn là bạn sẽ phải làm cho tôi một cái thao tác khá là đơn giản thôi, đó là chúng ta sẽ đánh một cái text dành cho Omo. Thì cái text này thì các bạn có thể lên trên Google các bạn search nhé. Các bạn có thể search và chọn vào Google này. Chúng ta chọn vào Omo. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong phần này text này của chúng ta nó có quá nhiều hình ảnh, ví dụ như là xoáy tan vết bẩn, nêu hương, mền nâu. Ok, chúng ta sẽ chọn vào cái này đi. Sau đó thì các bạn sẽ copy xuống dưới và tất nhiên phải dịch nhá. Các bạn có thể dịch nêu xuống này. Ở đây tôi sẽ chia sẻ cho mọi người nhìn nữa, để cho mọi người để hình dung này. Tôi sẽ lấy cái này. Đó, sau khi chọn xong thì tôi sẽ bật cái này lên. Và tôi kéo thả cái vị trí cái hình ảnh đó vào thôi. Ở đây là cái biểu tượng là desktop download. Sau khi chọn xong thì các bạn chỉ cần ấn vào phần dịch thôi. Lúc này thì chúng ta sẽ dịch ngược lại là từ tiếng Việt ra tiếng Việt, thì chúng ta sẽ là xoáy tan vết bẩn này, nêu hương, bền nâu này. Ok, chúng ta sẽ copy cái này. Ctrl C. Sau phần này xong thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi vào T và chúng ta sẽ tích thẳng vào vị trí thôi. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Ctrl T và kéo rộng đây. Đấy. Phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi màu sắc, thì tất nhiên là chúng ta có thể chọn là màu hồng hoặc là màu xanh. Đấy, tùy thuộc theo tính chất của các bạn. Thấy chưa? Sau khi đã chọn vào xoáy tan vết bẩn thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta sẽ copy cái đoạn này. Ctrl X đây, của chúng tôi sẽ dùng 2 phông. Ok, back lên một tí để cho nó dễ nhìn. Tiếp theo, T, tích vào đây, Ctrl V. Với cái này thì các bạn nhớ nhá. Các bạn nhìn vào đây, tôi đã sẽ chia sẻ lại cho các bạn. Nội dung đã sang, để chúng ta sẽ kéo sang thôi. Với cái xoáy tan vết bẩn này thì các bạn có thể chọn vào vị trí này cho tôi, và chúng ta sẽ chọn vào vị trí tiếp theo này. Có nhiều người có thể đặt thẳng trực tiếp vào đây, có nhiều người thì đặt thẳng trực tiếp vào đây. Thì riêng đặt thẳng vào đây thì buộc là các bạn sẽ phải sử dụng tiêu chí xoáy tan vết bẩn T. Tôi sẽ chọn một cái biểu tượng phông chữ. Các bạn sẽ nhìn thấy có thể là chọn một cái phông của Omo. Chúng ta có thể chọn vào vị trí là có thể theo chiều dọc. Chúng ta có thể chọn vào một cái UTM. Đấy, chúng ta chọn vào UTM. Sau đó thì sau khi chọn UTM xong thì bạn tích vào đây cho tôi và chúng ta sẽ lựa chọn. Đấy chưa? Rồi, sau khi chọn vào xong thì tôi sẽ chọn vào đây và tiếp tục tôi sẽ chọn vào xoáy bay vết bẩn. Được chưa? Đấy, thì nhiều cái phông chữ nó sẽ bị lỗi phông. Chọn vào phông chữ như sau là UTM. Chọn UTM xong rồi tôi sẽ kéo xuống xem cái phông nào nó mềm không.
Nói chung là mình cũng phải đi kiếm Ctrl T và chúng ta sẽ chọn vào đây xoáy bay vết bẩn này, xuống dòng này, tôi sẽ để 3 dòng cho các bạn. Ok, và chúng ta tách ra Ctrl X. Sau đó thì các bạn sẽ tích vào đây Ctrl V giúp tôi. Và lúc này thì chúng ta cũng tương tự như vậy, thì chúng ta phóng to ra thôi. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào các vị trí để chúng ta có thể làm. Rồi, phần này thì các bạn sẽ tích vào đây giữ phím man nhé. Nhớ là con giãn của các dòng nó hay bị xa nhau quá, thì các bạn có thể dùng một cái biểu tượng tích vào đây cho tôi, và cái biểu tượng xoay này các bạn sẽ chọn vào đây. Còn cái lưu hương bền lâu này thì các bạn sẽ sổ xuống, các bạn chọn cho tôi một cái phông chữ lưu hương bền lâu. Ok. Mùi, đây là mùi nó dịch ra. Có phải là mùi không? Nhưng mà chúng ta cứ cho nó vào một cái biểu tượng là mùi này nhá. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ sổ xuống và chọn một cái phông chữ, có thể là một cái nét nó mảnh. Nếu mà muốn dễ đọc thì các bạn hãy chọn một cái phông chữ nó dễ đọc như này. Thì chúng ta sẽ chọn vào hương, rồi chúng ta sẽ chọn vào B, rồi chúng ta chọn vào đây. Đó, và đây là một cái biểu tượng chữ, chúng ta chọn vào đây T cho tôi. Bình thường tất cả những cái chữ như này thì các bạn nhớ cho tôi là hãy chọn màu sắc. Ví dụ nếu mà chọn là xanh đậm, dễ nhìn chưa? Nhưng lại không được hiền hòa trong giá trị này, chọn vào vị trí của tím. Đấy, các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể kéo màu, chọn vào đây hay là chọn vào xanh dương nhài. Được chưa? Nếu mà đã chọn vào màu như này thì buộc là các bạn sẽ phải xử lý nhá. Nào, Ctrl T, chúng ta sẽ chọn vào đây. Kéo vào đây. Còn cái vết bẩn này thì tôi nghĩ rằng tôi sẽ phải xử lý tiếp theo một đoạn nữa. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Cái phần này thì chúng ta sẽ đóng khung, còn phần này thì chúng ta sẽ chọn màu. Và cái màu này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu tím hồng. Ví dụ như các bạn có thể chọn tím hồng thì các bạn có thể chọn như này. Được chưa? Và chọn tím hồng xong thì cái phông chữ này của chúng ta thì nó có một dạng là chữ theo kiểu như này. Hay là các bạn có thể chọn một cái gradient giống như hôm trước chúng ta vừa làm thôi. Chúng ta có thể chọn như vậy. Tiếp theo cái text này của các bạn thì sẽ chọn vào đây cho tôi. T. Chúng ta hãy chọn một cái màu xanh dương được không? Màu này thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Cam được không? Chúng ta thử những cái giá trị màu của chúng ta thôi. Đấy. Và tất nhiên là những cái biểu tượng này thì tôi sẽ phải thay đổi, tôi chọn một cái màu, một cái text khác. Tất nhiên phông tròn thì nó sẽ dễ chịu hơn. UTM, sau đó thì chúng ta sẽ chọn sang vị trí, kéo chuột xuống. Đây là phông này thì nó sẽ rất là giống như phía trên, là chúng ta chọn vào biểu tượng là xoáy. Ok, và Ctrl T và thu nhỏ lại. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta kéo vào đây. Và chúng ta sẽ chọn ở vị trí này, chúng ta sẽ xóa này đi. Cái text này chúng ta sẽ thay đổi một vài phông chữ nữa. Và tất nhiên trong quá trình khi làm thì các bạn hãy chọn cho tôi những cái biểu tượng hình UTM. Nó không giống như những cái phần mềm khác, nhìn thì nó dễ hơn, còn phần mềm này nó sẽ khó hơn UTM.
Ok, chúng ta sẽ lượt qua một vòng. Không phải là cái phông nào chúng ta cũng chọn được. Tròn trịa. Nếu mà dùng những cái phông này thì buộc là chúng ta sẽ phải xử lý thêm đoạn nữa. Ok, chúng tách này, nhìn nhỉ. Hình này sẽ lui sang bên tay trái một tí nữa để cho nó rộng ra. Tiếp theo cái phần này các bạn sẽ thay đổi di chuyển sang phải hết. Sau đó tất cả những phần là bóng đổ này của các bạn để các bạn phải xử lý tiếp thêm một đoạn nữa. Để chúng ta có những cái đoạn là khoảng không. Ok, chúng ta kéo sang đây. Ở đây. Rồi, chúng ta sẽ chọn vào đây. Chả biết chọn một cái phông nào để cho nó phù hợp. Không thì mình chọn một cái phông nghiêng đi. UTM. Ở đây thì nó sẽ có những cái phông nghiêng cho các bạn. UTM Avo thì tất nhiên là nó sẽ là như nó bị tròn quá thì không muốn nó có tròn thì các bạn sẽ chọn nó khác biệt đi. Chúng ta kéo nghiêng sang. Nếu mà là tiếng Anh thì nó lại dễ nhá, nhưng mà tiếng Việt thì đấy, nên là các bạn có thấy là trong cái giá trị khi thiết kế thì cái hạn chế của thằng Photoshop nó chính là giá trị về chữ, nó không cách điệu được quá nhiều. Nếu mà cách điệu được nhiều thì chúng ta lại ngon. Chúng ta sẽ kéo vào đây, chúng ta sẽ Ctrl X này đi, chúng ta sẽ đặt vào đây T, chúng ta sẽ ấn vào đây. Ok, chúng ta kéo vào đây. Cái vị trí này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ đặt vào vị trí một là to nhỏ, tùy thuộc là ví dụ như xoáy bay vết vẩn như này. Còn cái biểu tượng này thì tôi sẽ đặt vào vị trí ở phần phía trên và tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Rồi, sau khi đã chọn xong thì đặt vào đây. Cái này thì tôi sẽ đặt vào đây. Phông chữ nếu mà nhiều lúc là nó lại bị che bởi vì là xoáy bay. Ok, chúng ta chọn ở đây để bằng đầu. Ctrl T và kéo này. Chúng ta kéo đây. Ví dụ trong phần biểu tượng của chúng ta thì chúng ta làm thì chúng ta rất là dễ khi sử dụng nó, nhưng mà đây các bạn nhìn thấy dấu chiếc bị cản trở rất là nhiều vấn đề, nhìn thấy nhá, nó không được đẹp như mà chúng ta mong muốn này. Đặt chéo sang thì không được, đặt như thế này thì không được. Đấy, thì đấy là vấn đề là khi mà chúng ta làm thì chúng ta sẽ phải convert nó. Ví dụ trong trường hợp này thì nếu bạn muốn thật sự thích cái phông này và độ to nhỏ thì bạn có thể convert cho nó đi. Convert bằng cách nào? Các bạn có thể chuột phải chọn vào chuột phải vào text lateral type, sau đó dùng cái công cụ M và quét qua cái này. Đây là phần text này, Shift M. Các bạn sẽ cầm đây. Bạn dùng V cho tôi, cầm và kéo trực tiếp xuống đây, kéo đây. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Sau đó các bạn dùng công cụ M và quét qua cái này cho tôi, và cũng tương tự như vậy chúng ta dùng V và chúng ta dịch chuyển sang bên tay phải để cho nó nằm xuống sườn như dưới. Đó, đây cũng là một cách thôi. Ctrl D. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào xoáy bay vết bẩn, bạn hạ thấp xuống thì tự khắc là chúng ta sẽ đặt được vào vị trí ngay. Các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này của chúng ta rồi thì cái phần text này của các bạn muốn tạo ra một cái cảm giác mà nó hiện đại thì tất nhiên là chúng ta sẽ chọn những cái phông chữ, ví dụ như phông chữ này. Đây. Mùi hương bền lâu. Đấy, tạm thời là tôi sẽ bỏ cái chữ caps lock để tôi đánh một cái chữ mùi hương. Được không? Chúng ta sẽ chọn vào đây là bền. Đấy, thì phông chữ này nó sẽ tạo ra cái cảm giác nhẹ nhàng cho thiết kế. Ok đâu. Đấy, mùi hương bền lâu, và tất nhiên là bạn phải chế dấu vào thì nó mới đẹp được, chứ không chế dấu thì nó cũng không đẹp được. Được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào vị trí phần phía trên, chúng ta chọn vào vị trí phần phía dưới và chúng ta sẽ lui thẳng xuống một tí nữa. Hai phông chữ này thì để muốn tạo ra một cái cảm giác rất là mạnh thì các bạn có thể ấn vào Ctrl T nhé. Các bạn chuột phải chọn vào số 1 cho tôi, chuột phải chọn vào số 2 cho tôi. Và lúc này ấn vào Ctrl T, giữ phím này, Ctrl cầm cái kéo này. Đấy, các bạn có nhìn thấy nghiêng chưa nhỉ? Dạ có.
Trong cái phần này thì có các bạn thì cái phần vết bẩn thì các bạn có thể chuột phải chọn vào biểu tượng là blending option và chọn vào cái gradient. Ở trong phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi cái phần gradient overlay, các bạn sẽ chọn này, nhìn thấy chưa, nó là màu xanh thì bạn sẽ để màu xanh như này. Và thứ hai là bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái stroke để nó tạo ra một cái viền trắng của chúng ta thì tích này. Các bạn có nhìn thấy cái viền trắng của tôi chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Rồi. Sau khi đã có xong thì lúc này chúng ta đã có được một cái chữ này và cái biểu tượng trên này thì tôi muốn cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ copy này. Đây là cái biểu tượng ngoài hình hiệu ứng của chúng ta đã có, chúng ta sẽ xấp xuống để nó sẽ mất cái phần đầu này. Các bạn nhìn lên nhú ra phần đậm này nó hơi vô duyên thì chúng ta sẽ để xuống bằng như ok. Và copy hiệu ứng của nó bằng copy layer style và chuột phải vào cái nhớ này, chọn là paste layer style. Và khi paste xong thì bắt đầu bạn mới thay đổi màu là ví dụ cái màu này nó đang theo kiểu tông màu tím chẳng hạn thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái tông màu tím bằng cách rất là đơn giản thôi. Bạn chỉ cần chuột phải blending option. Và cái màu này các bạn chỉ việc thay thế bằng gradient overlay thì bạn thay màu này bằng cái màu thứ nhất là màu tím cho tôi, tím hồng. Được chưa? Và tất nhiên là cái tím hồng nó sẽ thiên về cái màu tím sắc độ như thế này thì sẽ phù hợp với cái thiết kế của các bạn hơn. Thì bạn sẽ chọn cái này cho tôi. Nhìn chưa? Tiếp theo cái phần màu xanh này của các bạn thì bạn cũng chọn vào cho tôi cái tông màu tím hồng hơi thiên về xanh như này. Đó thì nó sẽ nổi bật trên cái nền thiết kế của các bạn. Tất nhiên là nó sẽ làm sao? Đây, nó sẽ nổi như này. Và các bạn có thể chọn lựa những cái màu sắc nhẹ nhàng. Và giống như tôi vừa chia sẻ cho các bạn là tất cả mọi thứ này của chúng ta đều phải nhìn hết. Nhìn để làm gì? Để xem là nó có phù hợp không, nó có đủ độ nhẹ nhàng không thì mình mới giữ lại, còn không thì mình sẽ không chọn cái đấy đâu nhá. Rồi sau khi đã lựa chọn được xong cái vị trí đấy thì bây giờ các bạn muốn kéo cái phần bên trên xuống là một ít màu vàng thì cũng rất là dễ dàng thôi. Bạn có thể kéo tới đây là một cái gradient màu hơi vàng bằng cách là bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi. Sau đó bạn dùng phím G cho tôi, và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu cam để gọi là kéo vàng. Bước thứ hai là sau khi đã có kéo vàng xong thì bạn để ý là cái màu trắng này tôi sẽ để về opacity bằng 0 để nó chỉ có màu vàng thôi. Sau đó thì còn các bạn là kéo từ trái qua phải, từ kéo đấy, từ vừa kéo này. Nhìn chưa? Và sau khi đã có cái màu này xong, thậm chí là các bạn có thể cho nó rộng hơn. Được chưa? Và cái màu này thì các bạn nhớ là hãy chọn cho nó nhạt thôi. Và sau khi đã cho nhạt xong rồi thì các bạn buộc là phải dùng một tiêu chí nữa cho tôi, đó là gì? Lập ra một cái mặt nạ. Rồi chọn vào bút bê và tô ở đây để nó trở thành cái biểu tượng là cái chân dung của chúng ta phải luôn luôn là rõ ràng. Chưa? Ok, hiểu phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Hiểu chưa? Rồi, tiếp theo phần này nữa là các bạn sẽ phải xử lý thêm lần nữa cho tôi là cái chữ áo, cái chỗ màu mùi hương này. Thì dưới của đối tượng của chúng ta là cái người. Thì cái này do là cái hình ảnh có cái áo này nó không đủ sáng nên cái chữ mùi của chúng ta nó rất dễ bị lẫn. Nên buộc là các bạn sẽ phải cho mặt nạ, tích vào mặt nạ của chính cái người đó, bút bê cho tôi. Và tô vào đây. Đây, tô vào đây. Có nghĩa là cái mặt nạ này khi tôi tô vào đây thì nó sẽ là 100% là sẽ thủng nền đúng không? Nhưng các bạn có hai cách, một là bạn tô như này thì nó sẽ mất hình là màu trắng. Hai là bạn sẽ làm sao? Chuột phải vào biểu tượng ở phần phía dưới. Cái chuột phải cái này. Bạn lập ra một layer mới cho tôi và dùng bút bê màu trắng. Bạn tô vào đây cho tôi. Tô này thì tôi sẽ tô từ tốn thôi. Tôi tô dần thôi. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Đấy, và chúng ta có thể tô như này để làm sao nó mất được cái phần hình của chúng ta, nó tạo ra độ xa cho thiết kế của chúng ta và tập trung với phần chữ rất là tốt. Tiếp theo những phần này của các bạn thì cũng tương tự như vậy thôi. Cái hình này của các bạn thì buộc là nó sẽ phải chìm vào nền nên là tôi sẽ ấn vào bút B. Tôi tô vào đây. Đấy, tôi tô vào đây để nó sẽ chìm vào nền này. Đấy, tô vào đây chìm vào nền để nó sẽ phần chính của chúng ta nha. Rồi, những cái phần này của các bạn thì sau khi làm xong thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi đã tạo ra một phiên bản của một cái nước giặt. Và nếu mà cái này nó quá phức tạp thì các bạn sẽ chọn cho tôi bỏ đi. Chúng ta sẽ chọn bỏ đi cái này. Chúng ta sẽ chọn bỏ đi cái này và không nhất thiết phải có nữa bởi vì nó khá là rườm rà thì bạn có thể được quyền chọn bỏ đi cho tôi nha.
Và toàn bộ tất cả những cái biểu tượng này, chữ này thì các bạn có thể chuột phải chọn vào phấn paste style xem nó có được không. Đây, nhìn đi chưa, chữ của chúng ta có thể là như thế này. Và cái màu viền của chúng ta có thể thay đổi được bằng cách là chọn phải blending option. Chỉ riêng cái viền của đối tượng là mùi hương bền nâu này của các bạn thì bạn chọn vào stroke cho tôi, và lúc này cái stroke của chúng ta nó có một cái opacity thì các bạn có thể kéo nhẹ xuống nha, để nó có thể là có hơi viền thôi, nhưng cái chữ của chúng ta nổi bật là chính. Đó, và cái text này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi là T, chuột phải lại thay đổi lại màu, bởi vì nó hơi bị tím quá, hồng quá. Gradient overlay, cái màu này thì tôi sẽ chọn một cái màu như sau. Cái này thì nó sẽ rất là mất thời gian để chúng ta ngồi chọn nhé. Đấy, chúng ta chọn ở đây. Sau đó thì màu này thì tôi sẽ chọn một màu tím hồng. Đó, cho nó nhẹ nhàng. Rồi, cái biểu tượng này của các bạn thì bạn có hai sự lựa chọn thay thế bằng cách là một là chúng ta sẽ chuột phải chọn vào nó này. Đây chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo ở đây, hay là kéo ở đây, hay là kéo ở đây, kéo ở đây, hay là cho nó to ra. Đấy là tùy theo tính chất của các bạn, nhớ nhá. Ok, và sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này xong thì cái đối tượng hình này của các bạn đã phần phía dưới đã tốt rồi. Chúng ta sẽ chọn ở đây B và chỉnh lại một tí nữa, chỗ này sẽ là đi. Ok, chúng ta sẽ chọn một vài cái vị trí nữa, tại vì nó khá là đơn điệu để chúng ta khi nào mà thiết kế thì chúng ta có thể xử lý một vài cái biểu tượng bong bóng. Ví dụ có những người bạn thì tôi sẽ để một cái chấm này để tôi lấy từ màu xanh từ bên ngoài ra để cho nó có thể bớt đi, lập ra một layer mới, tôi đổ màu này cho nên trên tất cả này. Đây, tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi đổ màu Ctrl D cho nên trên tất cả. Đấy, cái màu này nó hơi dở màu thì tôi sẽ thay đổi lại, tôi chọn một cái màu nó bình thường thôi. Rồi, bây giờ sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng hình tròn lớn hơn. Lập ra một layer mới và đổ màu 50, 30, 50. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi những cái biểu tượng hình tròn như này. Ok, lập ra một layer mới và chúng ta chọn một cái màu. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái vị trí là M, tôi vẽ vào bên trong, tôi xóa đi. Shift F6 là mình vùng chọn sau khi vẽ, tôi chọn vào biểu tượng chờ 50. Hình tròn của tôi có thể là như thế này. Keyman copy sang bên này. Cái Ctrl T và thu nhỏ lại. Tất cả những cái biểu tượng như thế này để chúng ta làm cho nó đẹp hơn thôi. Chúng ta sẽ vẽ vào đây, lập ra một layer mới và đổ màu. Tất nhiên là những cái phần này của các bạn có thể kết hợp thêm nhiều loại hoa khác nhau. Bởi vì mong muốn là chúng ta sẽ làm ra biểu tượng là Shift F6. Chúng ta chọn vào 10. Chúng ta xóa đi. Shift F6. 3. Cái này thì các bạn sẽ chọn số 3, 5. Đấy. Ok, các bạn hiểu cái phần này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu ạ. Thì đây là một trong những cái biểu tượng mà khiến chúng ta cũng dùng một cái phong cách làm tiêu chí sáng, và sau khi làm xong đến đoạn cuối cùng thì các bạn có thể nhấn nhá bằng một cái nữa. Ví dụ những cái hình hình logo này thì các bạn hãy tạo ra cho tôi một sự chuyển độ, ví dụ có thể vẽ nhanh để nó đứng cùng với thiết kế của chúng ta được, vẽ ra nha. Và lập ra một layer mới, và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng nhé. Sau khi màu trắng xong thì bạn sẽ thu nhỏ xuống phần phía dưới, cho xuống phần phía dưới này. Được chưa? Sau khi chọn phần phía dưới này thì các bạn chọn hòa trộn làm sáng ảnh cho tôi và chỉ cho nó cái opacity fill này để cho nó sẽ mềm mại xuống. Ok, xong chưa nhỉ? Nào, đến đoạn cuối cùng thì hôm nay chúng ta sẽ làm quen đầu tiên với cái công cụ bút. Nhưng trước khi bút thì chúng ta sẽ làm một cái hiệu ứng cho cái chữ này đã. Nhớ nhá, nhìn này. Để muốn làm hiệu ứng cho chữ thì giữ phím Ctrl và quay trở lại đối tượng, vùng chọn của đối tượng bằng cách là tích vào cửa sổ.
Lớp mình nhìn phần này chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Bước thứ hai, bạn lập ra một layer mới và đổ cho tôi một cái màu tên là trắng. Bước 3, dùng cái công cụ M và chúng ta sẽ quét qua một nửa của nó để làm gì? Chúng ta sẽ xóa phần phía dưới đi. Sau đó thì bạn ấn cho tôi số 3. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của chúng ta nó sẽ có một cái biểu tượng lá, trông nó bóng bẩy hơn. Ok, hiểu cái phần này chưa? Dạ hiểu ạ. Cũng tương tự như vậy, phần nào xoáy tan này các bạn, xoáy bay này các bạn cũng tương tự như vậy, giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Lập ra một layer mới và đổ một cái màu trắng và cũng tương tự như vậy, dùng công cụ M, chúng ta quét vào một nửa phần phía giữa, xóa phần phía dưới đi. Lúc này bạn chọn vào số 2 cho tôi. Thì cũng tương tự như vậy, chúng ta có một cái chữ ở phần phía trên. Tiếp theo, chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng nữa. Ví dụ như đây là cái hình này, tôi sẽ để xe ra như này. Sẽ để cái này xe ra như này. Lúc này thì các bạn có thể để lên phần phía đây nó ít thôi. Chưa? Rồi, tiếp theo nhé, nhìn này. Để muốn tạo ra hiệu ứng bút thì việc đầu tiên là các bạn chọn bút B cho tôi. Tạo ra những biểu tượng bong bóng cho các bạn để nó đẹp hơn. Tiếp theo bạn sẽ chọn cho tôi một cái bút, nó là bút nét cứng, đây là bút nét mềm, đây là bút nét cứng này. Bạn tích vào đây cho tôi một cái, thì đây là bút nét cứng, bạn tích ra phát nào thì phát đấy nhé. Lập ra layer mới và đổ vào. Bạn có thấy cứng không? Alo? Dạ thấy ạ. Rồi, cứng nhảy rồi nha, chúng ta sẽ tăng hoàn toàn 100% tích phát là sẽ trắng tình đúng không ạ? Thì sau khi đã làm được điều này, chúng ta bắt đầu mới làm một cái thao tác như sau. Chúng ta ấn vào F5 để điều chỉnh cái setting đầu bút. Và sau khi chọn vào setting đầu bút xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng như sau là cái spacing, là giãn cách giữa các đầu bút ra. Ok, các bạn nhìn này chưa nhỉ? Nhìn này. Dạ thấy. Rồi, cái đầu bút nó nhỏ lại bằng giữ công cụ phím Alt và chuột phải kéo sang bên đây phải thì có phải tôi kéo được như này không? Đúng chưa? Dạ thấy. Rồi, dạ thấy ạ. bước số 2 là các bạn sẽ ấn vào Shape Dynamic cho tôi, thì đây nó chính là điều chỉnh to nhỏ của đầu bút. Thì tôi kéo đây thì từng khắc đầu bút này. Nhìn lên to nhỏ chưa? Tôi kéo cho bạn xem. Đúng không? Alo? Dạ thấy ạ. Rồi tiếp theo, scanting của chúng ta là bay lên trên, bay xuống dưới, thì bạn kéo đây thì bay lên trên, bay xuống dưới này. Nhìn thấy bay lên trên, bay xuống dưới chưa? Vậy thì khi mà tôi vẩy như này. Đó, các bạn thấy nhá, bên này nó sẽ ổn định hơn bởi vì làm sao nó phức tạp hơn bên này, và bên này nó sẽ nhiều hình thì nó sẽ bớt đi. Hiểu phần này chưa? Dạ hiểu ạ. Rồi, tiếp theo nữa là sau khi chọn vào scanting là chỉnh vào độ to nhỏ thì ở đây nó có phần transfer là độ xa gần. Các bạn sẽ cầm này, bạn kéo đây để cho tôi thì tự khắc sẽ được nha. Nhìn này không? Nó xa gần này. Và lúc này tôi kéo đây đến đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta có thể thay đổi đầu bút lại một tí nữa để có thể kéo đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi tạo ra cái chấm cho chúng ta có thể là phức tạp hơn, cho nó đẹp hơn. Ok. Hiểu phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Đó, thì tạo ra một phiên bản là thiết kế nó cũng sẽ bắt mắt hơn cho các bạn. Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng đó thì chúng ta sẽ dùng một cái biểu tượng, cái phần layer cuối cùng của chúng ta, đó là layer trên cùng. Và layer trên cùng này nó sẽ có giúp cho chúng ta là tạo chiều sâu của 4 góc, nên là buộc là các bạn sẽ phải chọn vào biểu tượng và chọn vào biểu tượng là gradient. Và sau khi ấn vào gradient này thì các bạn sẽ nhìn thấy xung quanh nó sẽ toàn bộ là cái màu như thế này, bởi vì lý do đang là màu trắng. Bạn có thể sổ xuống và chọn cho tôi một cái màu nó đậm, nhìn thấy màu đậm chưa? Có thể là chọn màu đậm hơn. Ok, nếu mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Rồi, sau khi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi tiếp theo một lần nữa là bạn sẽ sổ xuống và chọn vào radian thì nó sẽ là bên trong. Reverse là sẽ ra bên ngoài. Và scale chính là tổng to nhỏ thì tôi kéo rộng ra. Chỉ có 4 góc này. Hiểu phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Rồi, phần bên trong bị rỗng bởi vì lý do là cái gradient này của các bạn này, bên này nó sẽ là opacity bằng 0, màu trắng nhé. Rồi ok, sau khi đã làm xong, chúng ta có hai sự lựa chọn. Một là các bạn thử chọn multi thì các bạn xung quanh thể thấy nó bị tối đi, nhưng mà trong phần này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi đó là soft line. Soft line sẽ làm cho tôi, sẽ chỉnh cho tôi những cái góc này nó sẽ trầm lên 1 độ. Nhìn trầm lên 1 độ chưa? Alo?
Giờ thấy ạ. Và như này thì chúng ta đã tạo ra một phiên bản nữa là phiên bản của cái gì? Chúng ta làm về Omo và chúng ta tạo ra những cái biểu tượng, và tất nhiên những cái biểu tượng này thì các bạn có thể tạo ra những hình tia sáng nó rõ hơn, và tia sáng rõ hơn thì do là cái nền của chúng ta phải đậm lên. Nhìn này. Đấy, nên là sắc độ rất quan trọng, nên tôi tích vào đây. Tôi tích vào gradient nhé. Đây. Cái biểu tượng này của các bạn thì tôi kéo đây thì có phải màu đậm nó sẽ đăng lên cho các bạn không? Dạ đúng ạ. Hoặc là các bạn có thể cầm kéo này. Nhìn chưa? Dạ. Dạ thấy. Đấy, khi đậm như này thì nó sẽ giúp ích cho các bạn là sẽ làm được cái điều đó thôi. Những cái màu này các bạn muốn nó là màu gì, thiên về vàng hay thiên về xanh thì đều làm được nhá. Nhìn này, chúng ta sẽ thích vào đây, chúng ta sẽ thêm một điểm vào đây, và cái điểm này thì các bạn được quyền chọn cho tôi một cái màu xanh như này, xanh hơi nơ nha. Thấy chưa? Nó sẽ đậm màu xuống cho các bạn, thì màu trắng nó sẽ chuyển ít thôi. Thấy chưa? Và chúng ta có thể chỉnh cái màu trắng ít thôi là như thế này này, ấn ok này. Đó, các bạn có nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, vậy thì sau khi đã có phần đấy xong thì các bạn sẽ thấy là những cái điểm chấm này của các bạn sẽ có giá trị ngay. Nhìn đây. Alo. Dạ thấy ạ. Rồi, thì đây là một trong những cái bài tôi hướng dẫn cho các bạn về thiết kế về cho sản phẩm sau này làm về Omo nhãn mác, và các bạn có thể ghép hoa vào những cái background này mà không nhất thiết phải chọn vào cái này nhá, các bạn hiểu cái này chưa? Dạ. Và có nhiều Dạ bạn thấy ạ. đây, sau khi chọn lựa xong này thì bạn có thể nhấn nhá những cái vị trí điểm sáng, điểm tối, nhưng tóm lại chúng ta có nhân vật chính. Phần thứ hai, nếu mà cái đối tượng của chúng ta này, nhìn đi nha. Đối tượng này của chúng ta mà chúng ta muốn cần phải làm cho nó rõ này một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ vết bẩn này này. Tôi có một cái hiệu ứng này cho các bạn xem, là các bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi. Thì tôi có 2 giá trị vết bẩn. Thì cái giá trị này thì tôi sẽ chuột phải chọn vào Blending Option cho các bạn. Cái này các bạn sẽ chọn vào cho tôi cái phần Style. Phần Style của chúng ta nó có phần khối. Phần này thì các bạn muốn lấy vào thì bạn sẽ chọn vào đây. Import vào. Import Style vào. Import này thì các bạn chỉ cần chọn đến cái ổ cho tôi, thì tí nữa tôi sẽ gửi cho các bạn phần này. Đây, ví dụ chúng ta chọn vào biểu tượng là nội dung đồ họa và chúng ta chọn vào khờ. Có nhìn thấy phần khối này không? Dạ thấy ạ. Nát vào, thế là nó sẽ nằm ở đây. Đây, phần khối đây. Và trong phần khối này nó có một hiệu ứng là hiệu ứng Chrome rất là hay, các bạn thích vào đây phát là chữ nó sẽ đứng như này. Các bạn nhìn thấy chữ Chrome thôi chưa? Dạ thấy. Rồi, phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy tất cả những cái vị trí điền là từ Drop Shadow, Overlay, là những cái này làm nên cái khối này. Bạn có thể tắt bỏ đi cái bóng. Tiếp theo bạn có thể chọn cho tôi là phần BVN là chính là nổi khối. Bạn có thể làm sao chỉnh cho cái khối nó nhẹ thôi. Style là kéo xuống dưới. Rồi tiếp theo các bạn sẽ kéo lên là độ gì? Phản quang. Và màu của cái bóng là tạo ra cái khối này thì bằng cách nào thì bạn sẽ phóng to. Nhìn chưa? Nó là màu đen và màu trắng, bạn tích vào đây. Tôi muốn rằng nó là màu xanh. Ok, tôi sẽ chọn vào đây là một cái màu, tôi chỉ vào đây lấy một cái màu xanh. Các bạn có nhìn thấy cái màu xanh này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Rồi, cái màu này là màu trắng rồi. Và sau khi mà đã lựa chọn xong thì bạn sẽ có sự lựa chọn như sau. Ở đây là tôi sẽ chọn vào Style, kéo lên. Đấy, rồi. Sau khi đã lựa chọn xong, màu này tôi để cho 100% như này thì tạo ra bóng như tôi sẽ để là tầm này ha. Giống như vừa rồi tôi vừa làm cho các bạn. Hoặc các bạn có thể chọn là màu đen như vừa rồi chúng ta vừa làm. Được chưa? Nào, kéo xuống này. Nào, kéo cái này lên tí nào. Đó, rồi. Sau khi đã làm xong toàn bộ tất cả đối tượng thì ở đây nó có một tiêu chí rất hay là khi đã xong được hiệu ứng thì chúng ta chọn vào cái phim này, kéo ngược xuống thì toàn bộ tất cả phần này rỗng hết, nó chỉ giữ lại hiệu ứng là tạo khối là màu đậm, màu sáng thôi. Đấy, tôi cho các bạn xem. Cả nước mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy ạ. Cái phim nó rất tác dụng là nó giảm cái nhân bên trong có hiệu ứng giữ nguyên, thì lúc này tôi cầm đối tượng này tôi đặt vào thẳng vào trực tiếp chữ vết bẩn này. Ok, các bạn nhìn chữ chưa? Alo. Dạ thấy ạ. Và cũng tương tự như vậy thì tôi cũng thể tạo ra một cái phiên bản nữa là có chữ này ở phía trên là của các bạn là chỉ là xoay bay này. Tôi sẽ ấn vào Ctrl G lần thứ hai và tôi chuột phải chọn vào Blending Option, cũng tương tự như vậy. Đây, Ctrl G. Ctrl G là có 2 cái nhá. Rồi kéo ra ngoài lại chuột phải Blending Option. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng hiệu ứng, đó là chọn vào cái Style, rồi chọn vào khối, rồi chọn vào Chrome.
Sau khi Chrome xong tôi bỏ drop shadow đi và tôi chỉnh vào Emboss thì tôi sẽ kéo style xuống dưới này. Chỉnh cái này lên để nó tương phản này. Cái size này xuống một tí nữa này. Đó. Và sau khi làm xong này tôi ấn OK và lúc này tôi chỉ cần việc tôi kéo này hết cỡ xuống dưới thì nó sẽ có được cái kéo vào đây. Còn nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa này. Dạ thấy ạ. Và phần này xong thì các bạn có thể chọn để hiệu ứng cho tôi là ví dụ chúng ta chọn vào overlay được không? Hay là chúng ta sẽ phải chọn từ bên trong là màu này của chúng ta là chuột phải chọn vào blending option. Tôi không chọn màu đen nữa mà tôi chọn màu tím hồng có được không à? Nhìn màu đen chưa? Chúng ta chọn màu tím hồng nhé. Đấy các bạn có nhìn thấy màu này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Thì nó sẽ hợp lý hơn đúng không? Vậy thì tôi đã có cái này xong thì tôi cũng có thể chỉnh thằng này được không ạ? Chuột phải chọn vào thằng này. Đây, chuột phải chọn vào biểu tượng đây. Có phải cái hình này là chính là đang là màu đen không? Thì bây giờ tôi lại chọn màu xanh được không các bạn? Dạ. Đây chọn màu xanh. Thì lúc này tôi sẽ cầm tôi kéo đây được không? Kéo đây được không? Kéo đây được không? Dạ được. Đó thì nó sẽ thiên về màu xanh cho các bạn này. Bạn kéo đây cho tôi thì tổng khác tôi có một cái chữ nhỉ. Rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng xoáy tàn vết bẩn này của các bạn thì bạn có thể cho nó to ra để nó có thể hoành tráng hơn, nó sẽ bắt mắt hơn cho các bạn. Và các bạn là chọn mùi hương dài lâu này các bạn có thể thu nhỏ lại. Đặt xuống phía dưới, đặt vào đây. Thấy chưa? Rồi, sau khi xong thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng số 1. Phóng to. Chọn thằng số 1. Giữ shift chuột phải chọn thằng số 2. Giữ shift chuột phải thằng số 3. Giữ shift chuột phải thằng số 4. Nhìn thấy chưa? Và giữ shift chuột phải thằng số 5, 17. Và lúc này thì các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi vào Ctrl T. Lúc này chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng 1. Chọn 2. Chuột phải chọn vào 3. Chuột phải chọn vào 4. Ctrl T. Các bạn sẽ kéo đây cho tôi. Đủ nó lớn đi nha. Ok, các bạn nhìn này chưa? Dạ thấy ạ. Đó. Thì đây là những cái biểu tượng mà để chúng ta có thể làm ra một cái bản thiết kế liên quan đến Omo và chúng ta có thể dùng một số cái hiệu ứng. Và tất nhiên những cái hiệu ứng phía trên này thì chúng ta cũng không dùng nữa. Ví dụ đây là cái bóng đổ của cái thằng 17 này tôi sẽ vứt đi. Ok, các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, Ctrl S lại. Thì bài này là một trong những cái bài mà chúng ta sẽ thiết kế dùng có hòa trộn này, sẽ dính được một ít bút liên quan đến cái việc thiết kế của chúng ta này. Chúng ta gradient map này, chúng ta sẽ có gradient đổ bóng này. Ok. Thì bài hôm nay tôi hướng dẫn cho các bạn về cái cách thiết kế về chủ đề đó là về Omo nhá. Và tôi hy vọng rằng cái chủ đề này các bạn sẽ nhuyễn và nếu mà có thời gian thì chúng ta phải chỉnh cho nó kỹ hơn, nó đẹp hơn cho tôi nhá. Alo. Dạ nghe thầy. Rồi, các bạn còn khúc mắc gì nữa không nhỉ? Dạ không ạ. Ok, vậy thì thầy sẽ render cái bài này lại và gửi lại cho các bạn và các bạn luyện tập cho thầy nhá. Dạ. Nha, còn cái chữ là thường nên tại sao khi làm chữ thì tôi hay làm trên Illustrator, sau đó các bạn xuất sang bên Photoshop thì nó sẽ đẹp hơn là so với bên Photoshop nha. Hiểu này không ạ? Dạ hiểu ạ. Đó, và đây này, nhìn chưa? Cái biểu tượng vàng vàng này và cái giá trị của cô gái của chúng ta là chúng ta muốn mặt nó sáng hơn thì chúng ta cũng phải chỉnh nhé, các bạn nhớ nhé. Dạ. Ok. Đấy, còn nếu mà Thầy ơi, em nói đi. thầy cho em hỏi một chút là ví dụ như mình làm một cái banner mà do khách hàng người ta đặt đấy, thì khách hàng người ta sẽ cung cấp hình ảnh cho mình thì mình làm thì mới in được đúng không thầy? Đúng rồi. Chứ mình không lấy ở trên. Đúng rồi, không phải là khách hàng, có nghĩa là có nhiều trường hợp là có những khách hàng này gửi cho chúng ta bảo là em làm cho tôi một cái banner và người ta sẽ không có ảnh thì người ta sẽ bảo là thôi em cứ lấy cái nào trên mạng cũng được. Thì mình cứ làm theo ý của ảnh thôi, của khách hàng thôi đúng không? Còn có những trường hợp là khi mình làm về thiết kế thì yêu cầu là khách hàng phải gửi cho mình như sau là: thứ nhất, chị ơi gửi cho em logo. Có đúng không? Thứ hai, chị ơi gửi cho em nội dung. Ví dụ xoáy bay vết bẩn mùi hương bền lâu đấy, ví dụ thế, đúng chưa? Rồi, thứ ba là chị phải gửi cho em hình ảnh. Đúng chưa em?
Hình Vâng, ảnh là sản phẩm, hình ảnh người mẫu, còn cái đằng sau ấy thì này em sẽ đưa ra tín hiệu, bởi vì đây là nó liên quan đến một cái tín hiệu của OMO mới, là cái viên của nó là chính là cái viên mà khi mà vứt vào cái máy giặt thì nó sẽ tự giặt cho chúng ta, chứ không phải chúng ta phải được tự đổ nữa nhá. Hiểu cái này không? vâng, Ok, về nhà các bạn sẽ làm cho tôi những cái sản phẩm như này. Các bạn có thể làm nhiều sản phẩm tương tự. Nước giặt, nước xả vải. Tất nhiên là nước giặt, nước xả vải thì nó sẽ liên quan đến bút. Lần sau chúng ta sẽ vẩy ra, nó sẽ có hoa hồng bay, rồi nó sẽ có hoa lan bay. Đấy, tùy theo tính chất nha. Dạ. Ok, với cái này thì các bạn sẽ về luyện cho tôi bài này kỹ. Sau đó thì chúng ta sẽ tự tìm những cái sản phẩm tư liệu tương tự. Các bạn có thể quảng cáo cho máy giặt. Được không ạ? Alo? Dạ được. Ok. Dạ được. Đây này các bạn nhìn này, tại sao này có những cái tư duy đấy, chúng ta sẽ cửa sổ E. Tôi sẽ chọn ở phần download. Đây tôi sẽ share cho các bạn xem một cái phần chúng ta chọn lựa. Ok. Rồi, lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, trong phần này khi mà các bạn tích lên thì ở đây nó sẽ có yếu tố cho các bạn để các bạn xem những cái nhãn mác này. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần hình này không? Dạ thấy ạ. Thì các bạn có thấy là ở hình bầu trời dưới thì đây chúng ta có thể học hỏi theo một cái phong cách này, hình tròn này, nó xếp nó nền này. Có nhìn thấy hình tròn xếp nền chưa? Chưa mở lên. Chưa mở lên, ok, lại phải chia sẻ như thế này thì nó mới được. Nhìn này chưa? Dạ Cái thấy. background đằng sau của cái sản phẩm nước giặt có phải nó chỉ cách biệt màu xanh và màu trắng rất là ít độ không? Nhưng mà cái bóng bóng nó xếp này, có nhìn thấy những cái bóng bóng xếp chưa? Dạ thấy. Phần thứ hai, cái chữ là ở phía trên thì các bạn đang dùng gradient xanh đậm chuyển sang xanh nhạt nhưng nó rất nhẹ không? Và nó có viền không? Dạ thấy. Đúng chưa? Rồi nhá. Và tất cả các nhãn sản phẩm các bạn sẽ nhìn thấy. Đây là nhãn sản phẩm đây. Hoa hồng. Rồi hoa hồng tím, rồi hoa hồng vàng chưa? Next qua này. Nhãn đấy. Có nhìn thấy Dạ nhãn thấy mác ạ. không? Đây là nhãn Dạ mác thấy. dán trên cái nước giặt. Có nhìn thấy chưa? Người ta hay áp dụng hoa hồng. Vậy thì đối với một người thiết kế làm về sản phẩm về nước giặt thì các bạn phải đi tìm những hoa gì? Hoa hồng. Đấy là một cách, đúng không? Vậy thì chúng ta phải xem nhiều thì chúng ta vậy thì mình đi tìm background hồng đi, ok, được chưa? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu. Ok, chúng ta tắt bỏ cái này đi và chúng ta sẽ làm sao? Tiếp tục, đây, tôi sẽ share cho các bạn thêm một vài cái yếu tố nữa để cho các bạn nhìn. Chúng ta sẽ sang một cái nước giặt khác. Nó nhiều nước giặt lắm. Rồi, ok, tôi bỏ qua cái này. Nhiều sản phẩm lắm nên là chúng ta sẽ phải xem. Đây, tôi cho các bạn xem nhé. Mở bằng Photoshop luôn cho nó dễ, không thì nó sẽ mất thời gian. Ctrl O. Chúng ta ấn vào đây, Ctrl V. Ở lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Nhìn thấy phần Chưa thấy thì. nhìn thấy phần Photoshop chưa? Đây, share trên phần Photoshop này. Các bạn có nhìn thấy khi người ta quảng cáo cho một sản phẩm về cái máy giặt không? Dạ thấy. Người ta phải có chữ này, nội dung này, nhìn chưa? Thứ hai là biểu tượng của cái gì? Những quà tặng này, bởi vì liên quan chương trình này. Và thứ ba là cái người mẫu này. Tại cái người mẫu này nó có hai kiểu là tận dụng fan hâm mộ của người mẫu đó. Bởi vì là khi người ta nhận một cái quảng cáo thì người ta phải trả tiền. Phần thứ hai là người ta có thể chia sẻ trên cái cá nhân của họ, chẳng hạn như thế. Được chưa? Rồi tiếp theo là Ctrl O của chúng ta này. Chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái nữa này, chúng ta sẽ quay sang download. Thì đây thì tôi có một cái OMO tiếp theo cho các bạn. Nó có nhiều kiểu lắm. Nhìn này. Chúng ta sẽ thấy rằng ở đây nó là một cái sự chuyển giao. Đấy nhá. Phải không? Dạ thấy. Nhìn thấy chưa? Đấy, mình cũng phải đi, tại vì chả có ai mà tự nhiên lại đi có thể là phải đi thăm thú thị trường, chứ
Khi tham thú rồi, chúng ta có cái tham thú này để chúng ta nghiên cứu đối thủ cạnh tranh rồi thì chúng ta mới đưa ra những cái giải pháp để chúng ta được, và tự nhiên chúng ta có ý tưởng. Ví dụ những cái hình này thì chúng ta có một cái biểu tượng này, nhìn thấy chưa? Có thể từ thiên nhiên, người máy chúng ta. Đấy, ok, tiếp theo. Ctrl O, chúng ta sẽ back lại. Bao giờ mình làm theo kiểu rừng rú thì chúng ta có thể làm theo cách như vậy, nó cũng dễ thôi. Omo, ở đây cho các bạn xem những cái cảm giác khác nhau. Đây cho xem thôi, nhìn chưa? Nào, bây giờ các bạn sẽ nhìn về, nó quay hết đã, nó mọc hết. Đấy, các bạn có thấy nó có hoa đằng sau chưa? Nào. Dạ thấy. Nhìn thấy chưa? Đấy, nó bắt đầu từ cái Omo nó bay ra những cái hạt vàng như thế này. Và nó có thể ghép bằng những cái phần mềm bằng Illustrator hoặc là phần mềm bằng Photoshop nha. Nhìn chưa? Như này được không? Dạ thấy ạ. Được chưa? Và tất nhiên chúng ta muốn tìm được cái phông chữ này thì rất dễ rồi nhá, bởi vì là hôm nay tôi chưa có nói về tìm phông này đúng không? Thơm này, nhìn thấy chưa? Dạ. Đấy, mình phải tìm phông này mình làm. Đúng chưa? Rồi tiếp theo, nhìn thấy không? Hương hoa quả gì đấy. Rồi bay này. Rồi bay này. Ok. Cái này là hình ở trên mạng nhá. Bình thường nó không có hình này đâu nhá. Rồi các bạn nhìn thấy chưa? Dạ thấy. Đấy, thì đây là những cái hình mà tôi chia sẻ cho các bạn để các bạn biết rằng là cái thiết kế về Omo nó có nhiều trạng thái khác nhau, và thậm chí là cái này các bạn có thể đưa rừng rú vào thay đổi cái bố cục nó đi, và thậm chí là đưa những cái biểu tượng cây cối vào cũng là một trong những cái rất là hay. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Ok, bài hôm nay chúng ta dừng lại đây nhé. Dạ, chào thầy. Rồi, bye bye cả nhà. Cả nhà về nhà suy nghĩ xong rồi làm nhé, tí nữa tôi sẽ gửi tư liệu cho các bạn. Dạ. Dạ vâng. Dạ, chào thầy ạ. Chào mọi người ạ.